Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Thơm quá. Sao Trương Vương lại ở đây? Đừng có hoang mang. Đám nô tài đó ta đã đuổi đi rồi. Thái hậu ở trong hậu cung này chắc hẳn rất cô đơn. Ngươi đi ra ngoài ngay. Ta sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Ta đã xuyên không sao. Thái giám. May quá, thằng em vẫn còn. Hoàng huynh đã chết. Cô đã phải sống cô đơn một mình. Vì để vị tiểu hoàng đế đó có thể thăng tiến, cô phải sống nghiêm túc. Tất cả điều đó, bản vương sẽ giúp cô thỏa mãn mọi thứ. Người đâu, vô ích thôi. Cô không cảm thấy hôm nay có gì khác sao? Ta đã hối lộ đầu bếp cho một thứ trong súp nhân sâm của cô. Đó là xuân dược loại cực mạnh. Chỉ cần một giọt thôi, nó sẽ khiến cô say đắm đến mức không thể dừng lại. Có người đang hét lên. Cô càng hét lớn, ta càng phấn khích. Cô càng hét lớn, ta càng phấn khích. Không, cứu với. Cứu với. Ai mà có phúc vậy? Xem mà phấn khích. Mà khoan, không đúng. Tiểu hoàng đế bảo ta đến thăm Thái hậu. Điều này mẹ hoàng đế mà. Người đàn ông đó là ai? Trương Vương. Sức mạnh áp đảo. Nếu mình vào cứu, mình sẽ chết. Cứu là chết. Không được. Chiến thôi. Ta đánh người. Ta đánh lần nữa. Tên thái giám đáng chết. Ngươi. Có phải là điểm huyệt không? Ta thực sự đã biết thuật điểm huyệt. Cảm giác này thật tuyệt. Ngươi là thái giám, không giúp được nên hãy ra khỏi đây. Có câu nói phụ nữ 30 như sói, 40 như hổ. Nếu ta không thực sự luyện tập, anh bạn, hai cổ thận này vô dụng rồi. Hỗn xược, ta sẽ tống ngươi vào đại lao, cắt thành từng mảnh, rồi lăng trì. Thái hậu, ta có thể giúp người lấy lại quyền lực, thoát khỏi Trương Vương. Chỉ nói thôi là chưa đủ. Người đã động đến Trương Vương. Nếu còn sống sót, ta sẽ giữ người bên cạnh ta. Việc này có gì khó? Dám tấn công bản vương. Trương Vương. Người đâu? Trương Vương, ngươi mạo phạm Thái hậu, không tôn trọng triều cương, ngông cuồng làm loạn. Còn nữa, ngươi còn dám rút kiếm chống lại Thái hậu. Có phải là ngươi muốn khi hoàng đế còn trẻ chiếm ngai vàng, dám vu khống vương gia, đáng chết. Cầu đỗ tài, giết cho ta. Đợi đã. Thấy kim bài như thấy hoàng đế. Các người sao chưa quỳ xuống? Hoàng thượng ngự ban bài tại đây. Các người còn không quỳ xuống. Trương Vương, hoàng thượng ngự ban bài tại đây. Ngươi vì sao không quỳ? Tiên hoàng ban cho ta quyền không quỳ. Cho dù đương kim hoàng thượng đến cũng không dám bắt ta quỳ. Ta nếu quỳ, ngươi gánh nổi sao? Còn có đặc quyền này nữa. Xem ta không dùng đạo đức trói chết ngươi. Hiếm khi Trương Vương còn nhớ tiên hoàng. Nhưng tiên hoàng vừa băng hà, ngươi liền ở lại hậu cung này. Ngươi không biết, còn tưởng ngươi muốn bức hiếp hai mẹ con cô nhi của phụ thân. Tổ Châu có một mỹ nhân tuyệt sắc.
Nếu lời của thế tử vừa rồi cùng lời của ta truyền ra ngoài, ngươi nói dân chúng sẽ nói thế nào? Ngươi trong cung không có chút lễ nghĩa nào, còn biết lỗi. Tên tiểu thái giám ngươi, ta nhớ kỹ ngươi. Đi, đi thông thả. Tiểu tỷ tỷ, ta đã giúp tỷ một việc lớn như vậy, tỷ nên cảm ơn ta thế nào? Ngươi tưởng bổn cung sẽ dễ dàng như vậy mà tha cho ngươi sao? Nương nương, ngươi đừng quên, tên Trương Vương lang tâm hổ phách, hôm nay không được tay, về sau nhất định sẽ không bỏ qua đâu. Ta có thể giúp người. Cho dù ngươi không phải thái giám, một người không quyền không thế, thì có thể giúp được gì? Ngươi đến sách giày cho bổn cung cũng không xứng. Ê, ta đừng được y học, vật lý cơ khí 3 bằng tiến sĩ, lại bị coi thường như vậy, thật là đáng đánh đòn. Hoàng thượng giá lâm. Bệ hạ, thỉnh án mẫu hậu. Hoàng nhi, bổn cung không sao, chỉ là tối qua bị kinh hãi, thân thể không khỏe, mọi việc giao toàn quyền cho Lâm công công. Hoàng nhi cùng hắn bàn bạc kỹ càng là được. Vậy Hoàng nhi sẽ không làm phiền mẫu hậu nghỉ ngơi nữa. Đi theo chấm. Dạ, bệ hạ. Tiểu Lâm tử, thần có mặt, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Mẫu hậu có khỏe không? Hồi bẩm thánh thượng, người không biết rằng đêm qua có thích khách muốn ám sát thái hậu. May mà bây giờ đã không sao. Nhưng thần đang nghĩ, trong cung này chắc chắn còn có những kẻ khác ẩn nấp trong bóng tối. Ta lo lắng. Người cứu hoàng thái hậu có công cũng là người thần tín nhất của chấm. Từ nay về sau ban cho người chức Đông Xưởng Đệ Đốc. Người nhất định phải tìm ra tất cả những kẻ xấu, diệt trừ tận gốc. Thần nhất định không phụ sự tín nhiệm của bệ hạ. Ta dù sao cũng là người xuyên không. Nếu đã có cơ hội như vậy, tại sao ta không thể làm một người dưới một người, trên vạn người? Cửu thiên tuế chứ. Đây là Đông Xương. Này là dành chào đón ta sao? Không tệ. Chào mừng Thiên Hổ đại nhân. Lâm công công, ngươi không phục vụ hoàng đế cho tốt. Ngươi đến Đông Xưởng làm gì vậy? Lục Thiên Hổ, công công ta được hoàng đế bổ nhiệm làm đế đốc Đông Xưởng. Lẽ nào ta không thể đến đây sao? Dựa vào ngươi cũng xứng đáng làm đế đốc Đông Xưởng sao? Tiểu Lâm tử, ngươi có phải chưa tỉnh mộng? Hãy nhìn lại mình đi. Cái gì mà đế đốc Đông Xưởng? Cuộc sống này đảo lộn thật rồi sao? Ta thấy ngươi mãi chỉ là một cầu nô tài thôi. Có vẻ như Đông Xưởng này đã đến lúc phải cải cách. Lệnh bài của đế đốc có ở đây, còn không quỳ xuống. Đại nhân nhìn xem, dám làm giả lệnh bài, dám đến đây thể hiện sức mạnh, quyền lực đế quốc chấm dứt. Có vẻ như Đông Xưởng không nằm trong tay tiểu hoàng đế. Mạo danh đế đốc, đó là đại tội. Bắt nó. Chỉ dựa vào các ngươi, cá hôi, tôm thối muốn đối phó ta sao? Ngươi còn đứng đó làm gì? Hãy nhanh lên. Khi học y khoa, may mắn là ta không lười biếng. Phép thuật, pháp thuật, câm miệng. Phép thuật đó, người có biết nhất dương chỉ không? Sao vậy, không phục à? Muốn đánh ta không? Đánh đi, đánh đi. Cởi trói cho ta. Cởi gì mà cởi? Đồ phế vật, sao người dám đánh ta? Ngươi vừa gọi ai là phế vật? Cố gan thì gọi lại xem. Ta đang nói ngươi là phế vật. Ngươi nói lại xem. Giải huyệt cho ta. Giải cái gì? Giải huyệt đạo.
Còn đứng đó làm gì? Giết hắn cho ta, thưởng 100 lạng bạc. Nếu biết sớm hơn thì ta đã mang thêm kìm trầm. Lần này có vẻ như có thảm họa. Thánh chỉ đến. Thánh chỉ đến. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết, phong Lâm Công Công làm đề đốc Đông Xưởng. Khâm, thử, cảm ơn Hoàng thượng. Lâm đề đốc xin mời tiếp chỉ. Đại nhân, tiểu nhân vị Lục Thiên Hổ mê hoặc, có mắt mà không thấy núi Thái Sơn. Mong đại nhân tha tội. Đại nhân tha tội. Ta sẵn sàng thề trung thành với đề đốc cho đến chết. Thức thời đó, đứng lên đi. Người đâu? Trói chặt Lục Thiên Hổ lại. Đại nhân, cứ để ta. Người đứng dậy. Thả ta ra. Ta là người của Phương tướng quân, dám trói ta lại, người sẽ chết. Ta trói người đấy. Người. Đại nhân, Phương tướng quân võ công cao cường, không phải là người tốt, phải cẩn thận. Yên tâm đi, ta có cách riêng của mình. Đại nhân, tiểu nhân sẵn sàng giúp đỡ người, trước sau như một. Xem ta phải chế tạo vũ khí, ngăn ngừa mối nguy này. Chế tạo súng đã quá muộn rồi. Vậy Cao Triệu chuẩn bị tứ bảo học pháp. Cao Triệu chuẩn bị tứ bảo học pháp. Vâng. Đại nhân mời. Đại nhân, ngài đang vẽ gì vậy? Đây là Gia Cát Liên Đô. Ngay cả khi ngươi là cao thủ, cũng sẽ chết dưới chiếc nỏ này. Thật sao? Là một trong 3 vũ khí hàng đầu của Đường Môn, cao 1 thước, mũi tên nỏ dài 8 in, chứa 12 mũi tên nỏ. Nó là vũ khí ẩn mạnh mẽ nhất. So với 400 cân, mũi tên sắc bén, cực kỳ chuẩn xác và uy lực. Ngay cả áo giáp sắt tốt cũng có thể xuyên qua. Thêm chất độc, ngay cả khi ngươi là cao thủ, cũng chắc chắn sẽ chết. Ngươi đi tìm đồ sắt và thợ thủ công, làm theo những gì trên bản vẽ, tốc độ phải nhanh. Cái này, đại nhân, không phải tiểu nhân, không muốn đi. Ở đây tại Bộ Công, giá chào bán rất cao, rất khó giải quyết. Số tiền 10 lạng vàng này, sợ là không ai sẵn lòng làm nó. Có chuyện này sao? Bộ Công không để mặt Hoàng thượng. Đại nhân, điều này đúng là vậy. Người từ Bộ Công, tất cả đều là Trương Vương một tay nâng đỡ. Trừ khi thật là quá đáng và vô lý, đưa ta đi xem tận mắt. Đi thật sao? Vô lý. Tiểu nhân sẽ vào đó. Không cần, cứ bình tĩnh, hãy quan sát trước. Đại nhân, mời. Hôm nay trời không mưa, không có thức ăn trong đất. Hoàng đế không tử tế, người dân đang đau khổ. Hảo thơ, hảo thơ. Đại nhân là một tài năng tuyệt vời. Đại nhân đúng là chỉ quan tâm đến thiên hạ, lo cho dân thường. Bọn này mù chữ hết rồi, đó cũng gọi là thơ. Người khen ngợi hắn chắc cũng bị lừa đá vào não. Đề đốc đại nhân, đây là Vương Thế Tử, họ hàng xa của Trương Vương, bắn đại bác mới tới. Tần Dũng hiện giờ là thượng thư Bộ Công. Chẳng trách sếp của hắn làm thơ, hắn khen hay là đúng rồi. Người cũng khen kịch ngắn xuyên không phát nhỉ. Tiểu nhân đã làm lâu rồi, còn like và đăng ký kênh luôn rồi. Ở nơi lầy lội này, ta đọc thơ và làm thơ, thật là lãng phí cảnh quan. Thượng thư nói đúng lắm, những thợ thủ công bùn này thật là đáng khinh. Thật sự làm lãng phí tài năng của ngài. Đại nhân, mời ngài đến Vạn Hoa Lâu. Bài thơ mà ngài đã tặng cho Hoa Khôi ngày hôm qua, nó thực sự tuyệt vời. Ta cũng muốn xem phong cách của đại nhân. Đâu có. Không có gì, cảm xúc bất chợt, chỉ là thơ ngẫu nhiên thôi. Thưa ngài thượng thư, tiền lương của chúng ta gần đây chưa hề trả. 3 tháng nay, họ chưa trả đồng nào. Ngài xem liệu có thể. Cầm lấy.
Ta đang làm thơ đây, nhưng chưa tìm thấy cảm xúc. Lão già vô lại nhắc đến tiền, hủy hoại sự tao nhã của ta. Là thượng thư bộ công, có tiền để vào nhà chứa ngâm thơ, lại không có tiền để trả lương. Đúng là một kẻ ngang ngược khốn cùng. Thơ ca và giáo dục đúng là học được từ bụng chó. Hôm nay ta phải giết hắn. Đại nhân, lão ta là họ hàng với Trương Vương. Đại nhân, ngài giúp chúng ta đi, được chứ? Con cái của chúng ta 2 tháng nay không được ăn no. Nhà ta còn một mẹ già 80 tuổi. Nói với ta về người mẹ 80 tuổi, người cũng không lấy được tiền đâu. Họ hàng của Trương Vương thì sao? Cho dù đó là Trương Vương, ta cũng đánh hắn, đến mẹ hắn cũng không nhận ra. Ai đánh ta? Đứng lên. Ai đánh ta? Ta đánh người đó. Cậu thái giám, mày biết bố tao là ai không? Lão Trương, đừng sợ. Hắn đá người như thế nào, hãy đá lại ta đi. Yên tâm, ta sẽ làm chủ cho. Ta là người thân của Trương Vương. Cho người 10 dũng khí, người có dám không? Ngài thượng thư, tất cả là lỗi của lão già này. Này, chỉ cần trả tiền lương cho chúng ta là được. Người có thấy không? Cả đời này hắn cũng không dám, hắn chỉ phục vụ ta. Và ngươi, tên thái giám đáng chết, ngươi mất cả, là mất tất cả rồi. Sao ngươi dám chiến đấu với ta? Ngươi lấy can đảm ở đâu? Thế nào, Trường Vương điện hạ khiến người sợ chết chưa? Hôm nay sẽ cho người xem ảnh hưởng của Trường Vương điện hạ. Xem ngươi có dám đánh trả không? Bạn đánh, đánh. Đau quá. Này thượng thư, lão tử đánh người đó. Theo ta thấy, ngươi chỉ là một kẻ phế vật trên giấy tờ, còn không bằng ngón tay của người thợ. Chiếc ghế gỗ, giường ngủ, ngay cả cái bồn cầu nhà vệ sinh, không có những thợ thủ công. Ngươi thậm chí không thể. Ngươi có quyền gì mà coi thường họ? Bây giờ, ngươi đã nhận ra chưa? Ngươi chính là phế vật đó. Vậy thì sao? Học giả, nông dân, công nghiệp và thương mại, họ là như vậy. Họ được sinh ra để phục vụ ta. Ngươi, thật vậy sao? Sao ngươi dám nói vậy trước mặt lão phu? Nói lại lần nữa xem. Bái kiến Mạc đại nhân. Mạc đại nhân vẫn khỏe chứ? Cao Triệu. Người này là ai? Người này là nghệ nhân đứng đầu nghề thủ công. Người đứng đầu Mạc gia, ngay cả tiên hoàng cũng phải tôn trọng. Đừng nói là thượng thư bộ công. Mạc đại nhân, đừng hiểu lầm ta đâu dám nói ngài. Không dám. Ta chỉ là một thường dân, chân lấm bùn, không đủ khả năng nghe 2 từ đại nhân. Ngươi vừa nói hay đấy. Thật sự đi vào trái tim lão phu. Vị công công này đến bộ công là có việc gì? Lão phu có thể giúp gì ngươi? Ấy, ta không dám. Mạc đại nhân đức cao vọng trọng, sao tiểu nhân dám? Nhưng tình cờ có một chuyện cần đại nhân trợ giúp. Công công đừng khiêm tốn, có gì cứ nói. Lão phu có thể nhìn ra trong nháy mắt. Mời. Trên đời có chuyện tuyệt vời như vậy sao? Lão phu không thể nhìn thấy tất cả các bí mật của nó. Người thiết kế ra thứ này có thể làm thầy của ta. Mạc đại nhân nếu muốn có thể gọi ta là thầy. Ngươi thật hỗn xược. Ngươi thật hỗn xược. Sư phụ ta là thợ thủ công giỏi nhất. Ngươi chỉ là một hoạn quan. Sao ngươi dám ở đây nói vớ vẩn? Ta thấy ngươi không bằng ta. Thật sao? Vậy ngươi có thể thiết kế nỏ bắn tên liên tục. Chuyện nhỏ. Nỏ có gì khó? Im miệng. Hóa ra đây là cơ quan để nỏ bắn tên liên tục. Tại sao ta chưa từng biết? Ngươi có thể đảm bảo sức mạnh của nỏ không hề thua búa của thô. Vô lý. Nó chỉ là một cái nỏ bắn tên. Ta hiểu rồi. Thay đổi quỹ đạo của vật liệu là để tăng cường sức mạnh. Tuyệt vời. Tuyệt vời. Vậy, nỏ của ngươi có thể giết một cao thủ ngay lập tức cách 100 bước. Bậc thầy sức mạnh, ta hiểu rồi. Đúng là như vậy. Lỗ ở đây, đó là để đặt chất độc, phá giáp và đầu độc. Cho dù là cao thủ cũng phải chết. Sư phụ, cái này, Lâm Công Công là một thiên tài. Thành tựu về kỹ năng cơ khí hơn lão phu. Nhanh lên, quỳ xuống và nhận tội. Xin đại nhân tha tội. Đứng lên, đứng lên. Mạc đại nhân,
Ta không biết thứ này có thể làm được không? Không vấn đề gì. Vậy chi phí làm ra nó thật tuyệt vời. Khi lão phu có thể học được thứ như vậy, là phước ông trời gửi cho lão phu. Sao dám tính chi phí gì? Cảm ơn sư phụ. Không biết lúc nào thì xong. Cho ta nửa ngày, lúc đó cử người đến lấy nó. Cảm ơn sư phụ. Ngươi đã nói ngươi thành thạo thơ ca. Hãy bình luận về bài thơ của ta. Tinh luyện ngàn lần, thép thành kim. Đưa vào máy tiện, vạn cây kim. Bước đi lảo đảo, mắt nhìn mông. Chỉ nhận gia quan, không nhận người. Giỏi lắm thái giám. Sớm hay muộn, ta sẽ giết người. Ngài thượng thư. Ta nhớ rồi, trưa nay hắn vừa bắt Lục Thiên Hổ đó. Thiên Hổ bị Tân Đề Đốc trói lại. Đại nhân, ngài không cần phải ra mặt. Ngài chỉ cần giúp Lục Thiên Hổ thoát khỏi hắn. Nói với Phương tướng quân. Tự nhiên. Được, ta sẽ giao việc này cho ngươi. Ta muốn tên thái giám đó phải chết. Xem hắn đắc ý đến bao giờ. Đại nhân, mũi tên nỏ này nhìn lạ quá. Có gì ở đó mà kỳ diệu như vậy? Nỏ truyền thống chỉ có ích cho người luyện tập. Nếu đối thủ né được một phát, người sẽ bất lợi. Nhưng chiếc nỏ của ta, nó có thể bắn liên tục. Hơn nữa, có rất mạnh mẽ. Đại nhân, ngài thực sự là thiên tài ông trời gửi đến. Nếu nó được sử dụng trên chiến trường. Không phải bất khả chiến bại sao? Tất nhiên rồi. Và thứ này, nhẹ nhàng và tiện lợi, thích hợp hơn cho chiến đấu và tự vệ. Đại nhân, Phương tướng quân đến, muốn mang Lục Thiên Hổ đi. Ngài qua đó xem đi. Có chuyện này sao? Vừa định thử nỏ thần thánh của ta. Đi, đưa ta đi xem. Đại nhân, ai đã làm điều này? Hóa ra là Đề Đốc mới được bổ nhiệm. Ngươi thật to gan lớn mật đó. Dám bắt người của ta. Đại nhân, người mặc đồ đen là Lý Trung, tổng tư lệnh cục tình báo Đông Xưởng. Võ công của hắn có thể so sánh với Phương tướng quân không? Không chỉ cao hơn Phương tướng quân. Hắn là nhà vô địch võ thuật của nhà Ngô chúng ta trong 5 năm liên tiếp. Nhưng hắn hơi thế này, hơi thế kia. Lâm đại nhân, người có một khung hình lớn vậy. Thế nào, bản quan không đủ tư cách nói chuyện với người sao? Thật thú vị. Ngày đầu tiên ta nhận chức, ta đã gặp những quan chức trong danh sách tội phạm của nhà Ngô. Hành vi này của Lục Thiên Hổ làm tổn hại đến nguyên khí quốc gia. Vô lý. Đừng để bản quan bỏ chiếc mũ người xuống. Đông Xưởng luôn rất kỷ luật, tuân thủ nghiêm túc nhiệm vụ. Lục Thiên Hổ kiểm tra ngươi vì nghi ngờ. Hắn có tội gì? Người đâu? Cởi trói. Vì Lục Thiên Hổ vô tội. Vậy bây giờ ta sẽ đưa hắn đi. Ngươi có phản đối không? Ngươi đợi nhé. Món nợ này sớm muộn ta sẽ trả lại. Đứng lại. Dám tiến thêm nửa bước nữa, nỏ của ta sẽ bắn xuyên qua đầu ngươi. Một mũi tên nỏ nhỏ. Ta sợ ngươi sao? Muốn chết dám làm tổn thương người của ta. Ngươi lại muốn có một cái lỗ trên đầu sao? Ta còn nhẹ nhàng thì cút đi. Đừng tiếp tục cằn nhằn ở đây. Ngươi đang đứng trước võ thuật thực sự. Nỏ là một trò đùa. Hôm nay ta muốn xem đó. Mũi tên của ngươi nhanh hay kỹ năng cơ thể của ta nhanh? Thật sao? Kỹ năng tầm thường. Làm sao có thể được? Có thể bắn liên tục. Mũi tên này, sao nó có thể tấn công liên tục? Xin lỗi nhé. Quên nói với ngươi, nỏ thân của ta không chỉ bắn được một phát. Giết mọi thứ trong 7 bước. Trong 7 bước, sức mạnh nhân đôi. Phương Tông Băng,
Ta hỏi ngươi, 我就问你， phục hay không phục? 服还是不服？ Thuộc hạ sẵn sàng trung thành với đề đốc. Mũi tên đỏ này lạ quá. Lý đại nhân, sao ngươi vẫn chưa hành động? 还不动手吗？ Muốn bản quan tuân theo, ngươi phải thể hiện kỹ năng thực sự. Để bản quan tâm phục khẩu phục. Đừng nghĩ đến việc sử dụng cung nỏ để buộc ta tuân theo. Ta không muốn thì không ai ép được, muốn giết cứ giết. Tùy ý đại nhân. Lý Trung, Cục Tình báo Thông tin Đông Xưởng gồm nhiều tổ chức lực lượng, nếu không được họ trung thành, không dễ để đối phó với Trương Vương. Lý đại nhân, Đông Xưởng là nơi được Tiên Hoàng tin tưởng nhất. Người trách ta không đúng, nhưng người có biết Thái hậu bị ám sát. Ta cũng đến Đông Xưởng theo lệnh Hoàng đế để chú ý tới gián điệp trong ngoài. Rất mong được Cục Tình báo hỗ trợ. Sao thế? Ngươi muốn lấy Thái hậu và Hoàng đế để ta theo sao? Bản quan phục vụ Hoàng đế quá cố, kể cả Thái hậu cũng không dám làm gì. Ngươi vẫn còn xấu hổ nhắc đến Tiên Hoàng. Tiên Hoàng đã qua đời nhiều năm. Ngươi có thể chịu được khi thấy Thái hậu quá bùa và tiểu Hoàng đế bị đàn áp, kiểm soát triều đình? Lý đại nhân, ngươi không xứng với sự tin tưởng của Tiên Hoàng. Ngươi không vâng lời chủ nhân là bất trung. Ngươi không tôn trọng Thái hậu là tội bất nghĩa. Lẽ nào ngươi muốn làm người vừa bất trung vừa bất nghĩa như vậy sao? Ta chỉ có một điều muốn hỏi đại nhân. Người phụ trách Đông Xưởng, chung với Hoàng gia, lẽ nào người không sợ phải trả giá bằng tính mạng vì có liên quan đến Trương Vương? Chết có gì phải sợ. Bảo vệ Hoàng thượng yên vị, hỗ trợ bệ hạ cho dù phải chết. Ngươi và ta đều là thần tử, không bao giờ bỏ cuộc. Làm tốt sẽ được đền đáp. Thề chết làm đến cùng. Lời nói của tiểu tử này có thể lây nhiễm họ. Xem ra có vẻ hiệu quả. Nói hay cũng chẳng làm được gì. Ngươi chỉ là một đề đốc, muốn đối phó với Trương Vương. Vô ích thôi. Lý đại nhân, vậy thì sao? Trong tình cảnh đó, ta không dám quên nhiệm vụ. Chúng ta không làm thì ai dám làm nữa. Ngươi hiểu không? Lý chúng ta từng mong muốn cả đời phục vụ đất nước. Bây giờ ta chưa làm được gì cả. Ta thực sự không bằng tiểu thái giám. Có lẽ ta nên. Người của Cục Tình báo, một giết bất tuân theo mệnh, hai giết thế lực bên ngoài, ba giết bọn quan tham nhũng và xuyên tạc chế độ, bốn trảm kẻ cấu kết với giặc và phản quốc, năm giết kẻ sát hại đồng bào. Bây giờ tiểu hoàng đế còn chưa đủ sức, nhỡ có người can thiệp chính trị muốn chiếm đoạt ngôi vị thì làm sao? Giết giết giết. Kẻ thù đã xâm chiếm, sát hại đồng bào. Chỉ vì lý do này mà ta phục vụ hoàng đế. Lý Trung, ngươi có đi theo không? Lý Trung, sẵn sàng theo đến chết. Đề đốc đại nhân, nguyện thề trung thành với đề đốc cho đến chết. Bây giờ Cục Tình báo Đông Xưởng cũng nằm trong tay ta. Vị trí của Kiều Tiên Tùy một bước đã gần hơn. Tốt lắm, Lý Trung nghe lệnh. Đông Xưởng đầy kẻ phản bội, ta cho phép người tiền trảm hậu tấu, có quyền hành động, chỉ huy tất cả binh lính của Cục Tình báo, thanh lọc phản bội. Thuộc hạ nhận lệnh. Đứng lên đi. Lý đại nhân, mang Lục Thiên Hổ giam vào đại lao. Chức vụ của Lục Thiên Hổ, Cao Triệu tạm thời nắm giữ. Cảm ơn đại nhân. Buông ta ra. Thuộc hạ nguyện thề trung thành với đại nhân. Bây giờ ta nắm trong tay Cục Tình báo Đông Xưởng. Mạo hiểm như vậy nhưng thành công rực rỡ. Đứng lên. Ta bảo này, các người có cái đó không? Cái gì? Xuân dược. Ngài đề đốc, nhìn này, một hạnh phúc, nhìn tên là biết. Sẽ ra sao nếu người uống thứ này? Như thể trên mây, hạnh phúc bồng bềnh, năng lượng rất mạnh mẽ. Chai đó của ngươi là gì vậy? Giao ra đây. Đây là dốc kết một này, tăng cường sinh lý. Ta đã mang vào cung điện để thỉnh thoảng dùng. Cái này ngài cũng không thể sử dụng nó. Đông Xưởng sao lại có thứ bẩn thỉu như vậy? Bị tịch thu. Đại nhân, Lục Phàm là nội gián của Trương Vương. Nếu người bắt được hắn, Trương Vương nhất định sẽ không sẵn sàng từ bỏ. Có lý lắm. Vậy Cục Tình báo Lý đại nhân thống lĩnh nhiều năm, chắc chắn phải có một số manh mối nhỏ về Trương Vương. Chắc chắn phải có một số manh mối nhỏ về Trương Vương.
Đại nhân, người có thể bắt đầu từ người này. Đại tướng quân Lưu Xuân, có bằng chứng về tội của hắn không? Xin hãy nhìn xuống. Người này là vị tướng tài ba của Trương Vương, tuân theo lệnh của Trương Vương, ít khi thất bại. Hắn bảo kê vài tòa thành, số tiền lên đến 10.000 lạng vàng mỗi năm. Người này đáng chết. Rất tốt. Người đã thu thập được bằng chứng nào chưa? Rồi, chúng được giấu dưới gầm giường của ta. Đại nhân, có ý tưởng gì không? Ta có cách này. Thiên hạ thủ vi cường, ngày mai thượng triều ta sẽ làm cho Trương Vương chịu tổn thất nặng nề. Người quay về trước. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Thái hậu thiên tuế, thiên tuế, thiên thiên tuế. Cáp ái khanh bình thân. Thái hậu, vi thần có chuyện muốn báo. Đề đốc mới được bổ nhiệm của Đông Xương, Lâm Giật, bẻ cong pháp luật, tổn hại đồng nghiệp, vô chứng, vô cớ đẩy Lục Thiên Hổ đến án tử hình. Những hoạn quan như vậy nên bị cách chức và xử tử. Thần cho rằng Lục Thiên Hổ quản lý Đông Xương, làm việc chăm chỉ không phàn nàn. Không ngờ Lâm Giật ra tay đối với Trung Liên bằng thủ đoạn tàn ác. Khẩn cầu Thái hậu xử lý tên hoạn quan này. Lữ đại nhân, vô cớ luận tội ta. Là cớ làm sao? Có bằng chứng cáo buộc không? Người vừa mới nhậm chức, đánh Lục Thiên Hổ bị thương và tống hắn vào ngục mà không cần lý do. Lữ đại nhân, ngươi với tư cách là thanh tra, Đông Xưởng giải quyết sự việc liên quan gì đến ngươi? Tiên hoàng lập Đông Xưởng, Đông Xưởng chỉ chịu trách nhiệm trước bệ hạ. Nhưng bàn tay của Lữ đại nhân lại vươn vòi bạch tuộc. Là có mục đích gì? Là có mục đích gì? Ta không phải như vậy. Bẩm Thái hậu, vi thần không có ý này. Lữ thanh tra sử dụng quyền lực, phớt lờ hệ thống triều đình. Người đâu? Kéo ra ngoài, đánh chết. Khoan đã. Thái hậu, Lữ đại nhân hành động mặc dù có lỗi, nhưng hành vi đó cũng là vì hòa bình và ổn định lâu dài của đại ngô ta. Mục thừa tướng nói hoàn toàn đúng. Thái hậu, xin hãy suy nghĩ kỹ. Xin Thái hậu suy xét. Quốc có quốc pháp, gia có gia quy. Lữ Ngọc vượt quyền, nên chịu trừng phạt để làm nghiêm cho kẻ khác. Người đâu? Thanh tra Lữ Ngọc vượt quyền, làm trái luật, thông đồng với Lục Thiên Hổ, bãi bỏ chức vụ. Con cháu 3 đời không được vào triều làm quan, phạt 50 gậy, giam vào đại lao. Hỗn xược. Thanh tra có trách nhiệm giám sát. Nói lên điều này, tất cả là vì hòa bình và an ninh cho đại ngô. Ta thi hành luật khách quan. Tại sao thế tử lại muốn cản trở, khinh thường triều đình, trà đạp luật lệ hoàng gia? Là muốn tạo phản sao? Ngươi thật là một người có tài hùng biện. Chỉ cần mở miệng đã muốn xử lý mệnh quan triều đình. Ngươi có bằng chứng không? Sao ngươi lại nói ta không có bằng chứng? Vậy thì mau lấy ra đây. Bản vương muốn xem ngươi có thể đưa ra bằng chứng gì. Ngươi đâu? Truyền Lưu Xuân. Quỳ xuống, cáo lui. Đây không phải là một thừa tướng sao? Uống như thế này không ra thể thống gì, thật không đứng đắn. Sao giống một vị tướng? Tướng quân, ta trông như thế này. Tướng là phải như vậy. Trận chiến Biên Dương, ta dẫn 100.000 binh lính, giết 100.000 quân địch, bỏ chạy mất giáp, ôm đầu chạy trốn. Nhưng tại sao? Tại sao? Sao phải rút quân? Ngươi và ngươi, ai có thể cho ta biết tại sao phải rút lui? Trên triều đình nói điều vô nghĩa. Lý Trung. Tại sao ta lại ở đây? Thế tử rút kiếm vô cớ là muốn làm gì? Người này đang nói nhảm, bỏ bê nhiệm vụ quân sự. Đương nhiên, cách tốt nhất là giết hắn. Thái hậu vẫn chưa lên tiếng. Người này chưa thể chết được. Lẽ nào thế tử tâm không tốt, sợ hắn sẽ tiết lộ bí mật? Làm sao có thể? Bổn thế tử quang minh chính đại. Sao phải sợ? Vì không có sợ, vậy yêu cầu thế tử đừng lộn xộn. Nếu ngươi còn dám mạo phạm Thái hậu, phá vỡ lễ nghi hoàng gia, cẩn thận cắt lưỡi của ngươi. Lý Trung, đưa bản cáo buộc đây.
Lưu Xuân thế này sao? Thân là tướng quân của Đại Ngô lại làm ra chuyện này. Khương bồng lộc triều đình nhưng không làm việc. Trương Vương, đây là những gì người nói sao? Vì sự ổn định của Đại Ngô mà ngươi chọn Lưu Xuân. Bản vương không biết điều này. Trương Vương không biết. Vậy để ta đọc cho mọi người cùng nghe. Tướng quân quân đội Đại Ngô Lưu Xuân lập đảng của riêng mình, quân lính vô kỷ luật, phóng đãng, tổng cộng 36 tội danh. Lưu Xuân, ngươi có thừa nhận những tội ác này? Hoàn toàn vô nghĩa. Hoạn quan người vu khống bổn tướng. Ngươi có bao nhiêu cái đầu? Ta không có tội, ta phủ nhận. Đủ bằng chứng mà không chịu nhận tội. Tội càng trồng tội. Hãy nhờ Thái hậu chủ trì. Tội của tướng Lưu không thể tha thứ. Bãi mọi chức vụ, toàn bộ Lưu gia giam vào Đại Lao. Giao Lâm để đốc xử lý. Thái hậu, xử lý vội vàng như vậy chưa phù hợp lắm. Bổn cung đã quyết, không cần phải nói thêm. Bãi triều, bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Chà, thái giám đó đã nhiều lần làm hỏng việc chúng ta. Giờ Lưu Xuân cũng bị hắn tống vào Đại Lao. Đừng lo, làm việc lớn phải bình tĩnh. Lâm Giật bây giờ được Thái hậu coi trọng, giờ chưa thể động vào hắn. Ta nên làm gì? Lẽ nào cứ để hắn y lên đầu chúng ta? Tập trung vào ưu tiên hàng đầu, xử lý việc của Lưu Xuân trước. Hắn đã biết quá nhiều chuyện, quá nguy hiểm, không thể giữ lại. Nhưng Lưu Xuân giam vào Đại Lao Đông Xưởng này, ta không dễ dàng vào đó được. Tộc trưởng tộc Tô Châu cử cháu gái đến nhờ ta cấp lương thực cứu trợ thiên tai. Đi nói với cô ấy, chỉ cần nói đoàn xe chở ngũ cốc bị Lưu Xuân cướp đi. Ý phụ thân là để cô ấy ám sát Lưu Xuân. Đây là một kế hay, con sẽ đi làm ngay. Vui mừng và tức giận, suy cho cùng ta không thể so sánh với một thái giám. Lưu tướng quân, hương vị của Đại Lao này thế nào? Cậu dám chết? Đừng mong moi được tin tức gì về vương gia. Tại sao phải vật lộn? Hôm nay tại triều, ta nghĩ rằng tướng quân dường như có bí mật không thể nói ra. Chỉ cần ngươi lên tiếng về những gì Trương Vương đã làm, ta có thể cho ngươi nghỉ ngơi. Đừng mơ, nếu ta nói, ta vẫn có thể sống được sao? Được lắm. Tại đây, ta để ngươi sống, ngươi có thể sống. Nếu ngươi dám cứng rắn, ta có 36 đòn tra tấn, làm ngươi khó chịu. Không biết Lưu tướng quân có thể chịu được không? Cậu tặc, ngươi cứ việc dùng cực hình. Nếu ta đau khổ kêu lên, ta là con trai của ngươi. Ngươi có chắc không? Kẻ phản bội, chết đi. Đừng di chuyển. Đây là chất độc cực mạnh. Nếu ngươi di chuyển, ngươi sẽ chết. Đừng cố rào biện. Trên đời làm gì có chất độc này? Thật sao? Bây giờ bạn có cảm thấy nóng toàn thân không? Ngực có một loại nhiệt huyết nóng bỏng. Ngươi đẹp quá, tiểu mỹ nhân. Đồ đáng khinh, ta đã bị bắt. Ta không gây hại cho ngươi. Đưa ta thuốc giải. Nói dối cổ đó, cô chỉ vừa trúng xuân dược, không chết được. Xuân dược, tiểu nhân vô sỉ. Buông ta ra. Phụ nữ xinh đẹp như vậy, thật bất ngờ lại là sát thủ. Trương Vương thực là lãng phí tài nguyên thiên nhiên. Ngươi cùng đám quan phản loạn nên bị ngạn đao chém thành từng mảnh. Hỗn xược, mụ phù thủy dám đột nhập vào Đại Lao. Sao ngươi dám coi thường đế đốc? Đáng chết. Một mỹ nữ như vậy, giết thì đáng tiếc lắm. Để lại để ta dạy bảng chữ cái Việt Nam. Đừng mơ. Đưa đi. Đi. Đợi đã. Có phải Trương Vương đã cử người giết ta diệt khẩu? Trương Vương, anh Minh, chính trực đã quyên góp vô số tiền và thực phẩm. Các người, đám loạn thần phản bội, nói xấu vương gia. Đại nhân, đã điều tra rõ danh tính người phụ nữ đó rồi. Là tộc Tô Châu, cháu gái duy nhất của Lý Bân.
Ta đã nghe nói gia tộc Tô Châu làm chủ đội quân hàng vạn người, có đúng vậy không? Được, ta hiểu rồi. Thật không biết điều. Xông vào Đại Lao Đông Sưởng, cô có biết hậu của không? Ngươi, một thái giám, ngươi có thể làm gì với ta? Muốn giết hay quẹt là tùy ngươi. Thật sao? Cô đã trúng xuân dược. Thảo nào thích tập đánh vần. Ngươi đừng hòng, dù ta có chết cũng không phải ngươi. Chết dưới Hòa Mẫu Đơn, là ma cũng phong lưu. Vậy hôm nay ta sẽ cho cô xem một người đàn ông thuần khiết là gì. Đừng vu khống vương gia. Đi. Cô gái này hơi ngu dốt, lại để Trương Vương tẩy não vậy. Lưu tướng quân, ta nghĩ người rất thông minh, nhưng ta tò mò Trương Vương đã cho ngươi lợi ích gì mà ngươi trung thành với lão vậy? Lợi ích cái rắm. Nếu không có di chúc của cha ta, sao vị tướng như ta có thể tuân mệnh hắn để 10.000 binh sĩ hy sinh vô ích? Ngươi thực có lòng hiếu thảo, nhưng không nên là con chó của Trương Vương, trở thành đại thần nổi loạn. Lưu tướng quân, chủ nhân của ngươi muốn ngươi im lặng. Nếu ngươi giải thích mọi thứ rõ ràng, ta không chỉ có thể giúp ngươi cả nhà không chết, cũng giúp ngươi trả thù cho người lính đã chết. Loại bỏ Trương Vương, thế nào? Tân Liệt, bổn tướng sẽ khiến ngươi phải chết thảm. Mang giấy bút. Những gì ngươi biết, giấy bút đây. Viết tất cả ra. Tướng quân, người viết, không một tội danh nào có thể khiến Trương Vương kết án tử. Người đâu? Đưa tướng quân về. Phụ thân, cô ấy không thành công. Không vấn đề gì. Với võ công mèo ba chân của cô ta, làm sao có thể dễ dàng lèn vào Đông Sưởng và giết hắn. Bản vương chỉ mượn danh tính của cô ta để loại bỏ Lâm Giật. Nhưng Lưu tướng quân này không cần quan tâm sao? Không lo. Vào Đông Sưởng có bao nhiêu người còn sống sót? Những thứ hắn nắm được chỉ là vài điều nhỏ nhặt, không thể lay truyền bản vương. Bây giờ Tô Châu hạn hán, tộc Tô Châu đã bắt đầu hành động. Để ta xem Thái hậu có thể tồn tại được bao lâu. Truyền Triệu Từ Trạch, thượng thư bộ binh, đến gặp bản vương. Dạ. Ngươi không phải thái giám. Phí quá. Ta là một người đàn ông thuần khiết. Ngươi đã không quẹt thẻ ta. Tại sao? Sao vậy? Cô thất vọng à? Ta chỉ đang giúp cô giải độc. Chất độc nấm quá sâu. Không sao. Chỉ là không ngờ một thái giám lại biết y thuật. Điều cô không ngờ còn nhiều lắm. Ta có bằng tiến sĩ. Không nói với cô nữa, nóng quá. Cô ở đây, nghỉ ngơi cho tốt. Ta đi đây. Này, tại sao? Tại sao cái gì? Tại sao cứu ta? Ta được cử đến để giết ngươi. Trương Vương giết ta, không liên quan đến cô. Có lẽ cô cũng bị hắn lừa. Ngươi thực sự rất tốt bụng. Dạ đó, ngực quá nhỏ, ta không thèm. Cút. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Thái hậu, Tấn quốc xâm chiếm biên giới, trăm vạn quân đang tiến về phía Bắc. Hôm nay, một số tòa thành đã bị chinh phục. Sợ rằng họ sẽ xâm chiếm Hoàng thành trong chưa đầy nửa tháng. Vậy ngươi còn chờ gì? Sao không để Trương Vương cầm quân đuổi kẻ thù khỏi biên giới? Các tướng dưới quyền Trương Vương những ngày này tất cả đều bị cảm lạnh. Hơn nữa, tiền chi cho quân lương đã không còn. Sợ là không thể gửi quân. Triệu Tư Lãng, bộ hộ các ngươi làm việc thế nào? Bẩm Thái hậu, Tô Châu hạn hán, người dân không có kế sinh nhai. Thần nghe nói có người còn đổi con trai lấy đồ ăn. Lượng lớn người tị nạn đã tụ tập, đã có tình trạng bất ổn dân sự. Chưa kể quân lương, ngay cả thực phẩm cứu trợ cũng không biết lấy từ đâu. Thực phẩm cứu trợ rõ ràng là ta đã phân phối nó. Sao có chuyện này được? Thần không biết.
Kể từ khi Trương Chu cáo lão hồi hương, bộ hộ do Thế tử Tần Yên quản lý, thần không có quyền lực. Trương Vương tham vọng, dám giữ lại thực phẩm cứu trợ thiên tai. Vậy thì ngươi không thể trách ta, lấy lại quyền bộ hộ từ tay ngươi. Giờ là thời điểm tốt nhất. Từ thượng thư, Thái hậu đã quyết định rồi, ngài cứ về trước đi. Thái hậu, ngươi hãy cầu cứu Trương Vương, có lẽ sẽ có bước ngoặt. Ngươi, sao ngươi dám đánh ta? Người ta đánh là người đớp từ thịt đến xương. Tại sao ngươi không nói luôn để Trương Vương xưng đế? Thái hậu, vi thần hoàn toàn không có ý định đó. Chỉ là tất cả tướng lĩnh trong triều đều dưới sự chỉ huy của Trương Vương mà thôi. Nếu Trương Vương tiến tới, có thể sẽ chọn một số người. Thần, tất cả đều là vì đại ngô. Cút, ta không tin trong triều Ngô của ta không có ai sẵn sàng. Vi thần cáo lui. Lâm Giật, hiện giờ quan chức trong triều đều tuân theo lệnh của Trương Vương. Những vị tướng trẻ thì chưa ai đủ năng lực. Chúng ta nên làm gì? Nương nương, hãy yên tâm, ta đã có biện pháp đối phó rồi. Hiện tại cần giải quyết vấn đề ở Tô Châu. Triệu Tư Lãng, người nghĩ sao? Bẩm Thái hậu, phải cứu dân trước. Bây giờ Trương Vương đang nắm quyền và lợi dụng làm giàu. Cứ như vậy, sao chúng ta có thể cứu người? Nương nương, ta thấy Triệu thượng thư trung can nghĩa đảm, lo cho người dân. Vị trí thượng thư bộ hộ rất phù hợp. Triệu Tư Lãng, hôm nay bổn cung phong ngươi là thượng thư bộ hộ, ngươi có dám nhận không? Thần nhất định cố gắng hết sức để xứng đáng với sự tin tưởng của Thái hậu. Lâm Giật, cứu trợ thiên tai, nếu ta để Triệu Tư Lãng can thiệp mạnh mẽ, có thể không đáng lo. Nhưng Tấn quốc xâm chiếm, chúng ta nên làm gì? Thái hậu yên tâm. Cao Triệu, truyền Lưu tướng quân. Truyền Lưu tướng quân vào điện tiếp kiến. Bái kiến Thái hậu, Đề đốc đại nhân. Lưu tướng quân, ta giữ lời hứa của mình, đã thả tất cả Lưu ra. Người có nguyện ý trung thành, mà tượng thể theo Thái hậu và Đề đốc đến chết. Rất tốt, Thái hậu có lệnh phong ngươi làm tướng kỵ binh hạng nhất, chỉ huy 3 quân chống lại Tấn quốc xâm lược. Ngươi có tự tin không? Cái này sao vậy? Không sẵn lòng, thuộc hạ lĩnh mệnh. Lâm Giật, ngươi để Lưu tướng quân xuất binh và lời hứa với Triệu thượng thư. Phía trên triều đình, Trương Vương nhất định sẽ cản trở. Đúng là như vậy. Trương Vương đã cử một sát thủ, nhưng lại không giống một sát thủ. Không biết nương nương có còn nhớ, trong miệng từ Tần Yên thế tử nhắc cháu gái tộc Tô Châu. Mau điều tra, người phụ nữ này hẳn có liên quan đến cuộc nổi dậy. Thái hậu, xin cáo từ. Khá năng động, xem ra cô đã khỏe hẳn rồi. Ta nghĩ ngươi đã biết danh tính của ta. Đợi ta ra được ngoài, ta sẽ chặt đầu ngươi. Nói đi, sao Trương Vương lại phái nữ sát thủ đến ám sát Lưu tướng quân? Ta là cháu gái của tộc Tô Châu. Trương Vương chưa đủ khả năng ra lệnh cho ta. Trương Vương muốn mượn tay ta giết phụ nữ này, gây chia rẽ tộc Tô Châu với hoàng gia. Đúng là một con bướm trúng 2 con chim. Thả ta ra, nếu không ra ta sẽ không tha cho ngươi. Ta rất tò mò, tại sao Trương Vương phái cô đi ám sát? Trương Vương bảo ta, Lưu Xuân tham nhũng quỹ lương thực cứu trợ thiên tai. Thái hậu làm ngơ chuyện này, chỉ tranh giành quyền lực. Triều đình đang hỗn loạn, kẻ phản bội đang nắm quyền. Vì vậy tất cả các người đều đáng chết. Tiểu mỹ nữ, cô bị lừa rồi. Thái hậu đã phân bổ quỹ cứu trợ nhưng bị Trương Vương giam giữ. Trên đường tới kinh đô, không hề thấy một chiếc xe chở ngũ cốc. Đó là bởi vì bộ hộ theo lệnh Trương Vương giữ lại. Hôm nay, Thái hậu đã biết Tô Châu sẽ sớm nhận được tiền cứu trợ. Cô có thể về mà xem. Thật chứ, ngươi sẽ thả ta ra? Tất nhiên rồi, hiểu lầm đã được giải quyết, không còn lý do giữ cô lại. Ngươi, ta đã giúp cô nhiều vậy, cô nên báo đáp ta chứ. Nếu điều này là thật, khi có cơ hội ngươi muốn gì, ta sẽ đáp ứng. Vinh hoa phú quý với ta đều là tầm thường. Vậy, ngươi muốn gì? Tất nhiên là mỹ nhân rồi. Không biết xấu hổ, lần trước là ai trên ngực của ta nhỏ? Lần đó ta nói vớ vẩn thôi. Nhưng ngực của cô cần phải nuôi dưỡng thêm. Tái phát triển, bớt thức khuya đi. Đừng để ta bắt được ngươi.
Nó sẽ to lên, ngươi chờ đó. Bẩm Thái hậu, bẩm Thái hậu, người dân Tô Châu đang nguy cấp, thần khẩn cầu Thái hậu ra lệnh cứu trợ. Bộ hộ luôn do Thế tử Tần Yên phụ trách. Lẽ nào Thế tử không phân bổ tiền cứu trợ? Người nói vớ vẩn. Bổn Thế tử đã ra lệnh chuyển 80.000 lạng bạc cho Tô Châu. Thư ký bộ hộ, người có biết điều này? Hạ quan chỉ là đầy tớ, chức thượng thư bộ hộ trống. Thế tử luôn nắm mọi quyền hành, cũng nên chịu trách nhiệm. Vì vậy, hạ quan không hề hay biết. Thần, làm chứng, Thế tử điện hạ đã phân bổ tiền cứu trợ. Thái hậu, bộ hộ do Thế tử Tần Yên đưa ra quyết định, không phù hợp chút nào. Người làm chứng cũng đến từ bộ binh. Thật là khó hiểu. Tiểu nhân thấy thượng thư bộ hộ đã đến lúc lấp chỗ trống. Triệu Tư Lãng xứng đáng được thăng chức sau nhiều năm phục vụ trong triều. Phong ngươi làm thượng thư bộ hộ, đích thân xử lý thảm họa ở Tô Châu. Thần sẽ tận lực không làm Thái hậu thất vọng. Thái hậu, từ tiên là thượng thư bộ binh, nhưng lại can thiệp vào việc của bộ hộ. Đây là hành vi lộng quyền, tội nặng. Người đâu? Kéo Từ Tiên ra, phạt 40 gậy, giam vào Tử Lao chờ xét xử. Thái hậu, thần bị oan. Thái hậu, thần bị oan. Đợi đã. Sao thế, Trương Vương? Thái hậu đích thần ra lệnh. Ngươi lại muốn chống lại sao? Thái hậu, Tấn quốc đã xâm phạm đến lãnh thổ của chúng ta. Bây giờ là lúc cần dùng người. Mặc dù thượng thư bộ binh đã mắc sai lầm, nhưng chưa đến mức phải chết. Thái hậu có thể để từ thượng thư dẫn binh đẩy lùi Tấn quốc, lấy công chuộc tội, dẫn binh tiên phong. Bổn cung đã có người rồi, Trương Vương không cần lo. Bản vương muốn biết, đó là vị tướng nào? Người này có tài năng gì? Lưu tướng quân đâu? Có mà tướng. Ngươi. Thái hậu, Lưu tướng quân bị kết tội và xử tử, không thể dẫn quân. Tình trạng khẩn cấp. Lưu đại nhân là tướng phù hợp nhất trong triều. Trận chiến này, nếu Lưu đại nhân đại thắng trở về, được miễn mọi tội lỗi. Nếu Lưu đại nhân đại bại, tội chồng tội, trảm ngay lập tức. Trương Vương còn câu hỏi nào nữa không? Không có. Vậy bản vương chúc Lưu tướng quân may mắn. Mạc tướng nhất định xứng đáng với tin tưởng của Thái hậu, đẩy lùi Tấn quốc. Bãi triều. Lưu tướng quân, người phải sống sót trở về. Trương Vương yên tâm đi. Đoàn quân này do Lưu tướng quân dẫn, không bao giờ thất bại. Ra lệnh cho quân lính không được đánh trả, chỉ thủ không đánh. Chắc chắn sẽ sống sót quay về. Tên ngươi là Lâm Giật phải không? Bản vương thích ngươi rồi đó. Hôm nay mọi việc diễn ra tốt đẹp. Nương nương, thần đã lập công lớn như vậy, người có nên ban thưởng gì không? Nên như vậy. Người muốn gì? Người muốn làm gì vậy? Phần thưởng ta muốn. Vì ngươi muốn phần thưởng đó, vậy quyết định sẽ thuộc về ta. Sao hôm nay trời mát thế? Trước đây ta luôn đổ mồ hôi khắp người. Thái hậu, ta thấy nóng quá, không có điều hòa. Ta chỉ làm một ít đá mang đến để hạ nhiệt. Điều hòa không khí là gì? Đá viên đến từ đâu? Mẫu hậu, nhi thần mang đá cho người. Mẫu hậu, Hoàng nhi gửi người đá để giải nhiệt. Tại sao phòng ngủ của Thái hậu là mát như vậy? Chỗ bằng này không đủ ăn, còn đòi giải nhiệt. Xin lỗi mẫu hậu, nhi thần vô năng, chỉ kiếm được chút đá vậy thôi. Hoàng thượng, hoàng cung có hầm băng mà, sao có chút vậy? Hoàng thúc không cho. Những viên băng này ta đã tiêu 100 lạng bạc. Cái gì có chút vậy mà 100 lạng bạc? Cái gì có chút vậy mà 100 lạng bạc? Hầm băng bây giờ do Trương Vương quản lý.
Để mua được nó thật không dễ gì. Trương Vương nắm quyền hầm băng là để kiếm tiền sao? Nếu chỉ là kiếm tiền, đã bán nó ra ngoài thành. Bây giờ, hầm băng do Trương Vương kiểm soát, có tiền cũng không mua được. Trương Vương cần băng để làm gì? Chấm thấy, Hoàng thúc phân cho các đại thần trong triều. Làm đá cũng dễ mà. Ở thời đại này lại vô cùng quý giá. Chúng được thu thập vào mùa đông, lấy ra sử dụng vào mùa hè. Có vẻ như Trương Vương muốn dựa vào băng để hối lộ đại thần. Hiện tại, tiền từ ngân khố, tất cả đã được sử dụng để cứu trợ thiên tai. Ta đã không có tiền để mua băng. Thái hậu, bệ hạ, từ bây giờ chúng ta sẽ tự làm đá, tự mình làm đá. Sao có thể được? Làm được đá, ta nghĩ là người bất tử trên thiên đường mới có thể. Tiểu Lâm Tử, người có biết hậu của khi lừa dối nhà vua? Bệ hạ, ta lừa trẻ con làm gì? Cái này, sao có thể được? Cái này, sao có thể được? Ngươi sẽ không đến hầm băng. Ta đoán ngươi ăn cắp. Mau trả lại đi. Nếu để Hoàng thúc biết, sẽ rắc rối đó. Bệ hạ, người lớn không lừa trẻ con. Ta nói có thể làm đá, thì đúng là như vậy. Lâm Giật, sao ngươi làm được? Lẽ nào, đây là phép thuật sao? Nương nương, thực ra việc làm đá là nguyên tắc hóa học đơn giản. Lithium hydroammoniac và carbon dioxide, natri magnesium silicon canxi lưu huỳnh cloru kali cloru, hợp chất natrat và lưu huỳnh. Natrat gây ra âm, dương là lưu huỳnh, kết hợp cùng chất nitơ dưới lòng đất. Độ ẩm bốc hơi, chìm xuống dưới, sau đó đổ nước vào, đợi chút, sẽ tạo thành đá. Hóa ra là vậy. Tiểu Lâm Tử, người có thể làm đá phép thuật, sao không làm sớm hơn? Mấy hôm nay ta thấy nóng quá. Tiểu nhân sai rồi, nếu người muốn học, ta sẽ dạy người ngay. Tiểu Lâm Tử, cho ảo thuật làm đá này thật là lợi hại. Ta quyết định sẽ thăng quan cho người. Làm quốc sư của Đại Ngô. Ngày mai, chấm sẽ thông báo với các đại thần. Tạ bệ hạ long ân. Chỉ với kỹ năng làm đá, ta đã trở thành quốc sư. Dù chỉ là một chức danh, nhưng nó làm ta càng tiến gần mục tiêu hơn. Hoàng hậu, Trương Vương đã dùng đá để thu phục các quan. Vậy chúng ta cũng làm vậy. Chúng ta cũng làm đá. Tuyệt vời, đó là ý kiến hay. Nương nương yên tâm, ta đã có cách thu phục chúng. Tuy nhiên, phải đợi đến ngày mai. Chà, phải làm gì bây giờ? Lưu Xuân giờ là tướng quân. Nếu hắn giành thắng lợi trở về, uy tín của chúng ta trong triều sẽ bị tổn hại. Hoàng sợ cái gì? Ra cho người đi đến tộc Tô Châu. Người đã đưa thư chưa? Hôm qua, con đã cử người chuyển thư rồi. Có lẽ bây giờ đã tới nơi rồi. Nhất định nhận được thư. Lâm Giật đã giam cầm cháu gái duy nhất của ông ta. Với tính cách của lão già đó, mạng sống nhỏ bé của Lâm Giật sẽ còn sao? Phụ thân anh Minh, tiểu tử đó cũng không thể thoát khỏi cái hố chúng ta đào cho hắn. Lần này, hắn phải bị giết. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Thái hậu thiên tuế, thiên tuế, thiên thiên tuế. Bình thân, tạ hoàng thượng. Hôm nay, chấm có việc tuyên cáo chúng thần. Đông Xưởng Đề đốc Lâm Giật đặc phong làm võ triều quốc sư. Có dị nghị gì không? Hoàng thượng, vạn vạn không thể. Thái giám làm sao có thể làm quốc sư? Hoàng thượng người hồ đồ rồi. Lâm Đề đốc vì triều ta hiến thuật chế tạo băng, tự nhiên có thể phong làm võ triều quốc sư. Chế tạo băng gì chứ? Vị đại nhân này là bịa đặt. Đừng nói hắn không biết. Cho dù hắn biết, thái giám làm quốc sư ngàn năm qua chưa từng xuất hiện. Thái giám làm quốc sư chưa từng xuất hiện. Vậy bản đề đốc sẽ mở ra tiền lệ này. Một thái giám nói mình biết thuật chế tạo băng, thật là hoang đường. Băng là thần vật trời ban, sao có thể nhân tạo? Hoàng thượng, thái hậu đừng để bị kẻ tiểu nhân mê hoặc. Bản cung và hoàng thượng thấy tận mắt. Ý của thế tử là, chẳng lẽ bản cung và hoàng thượng đều là người mù sao? Thần không dám. Chỉ là thái hậu muốn cho một thái giám làm quốc sư, cần gì phải dùng cách nói thô thiển như vậy? Bổ nhiệm trực tiếp. Chúng thần đương nhiên không dám nói gì. Đúng vậy, cứ nói thẳng ra. Phải. Tần thế tử, nếu ta biết thuật làm đá, người có công nhận ta là quốc sư. Nếu ngươi chứng minh được, đừng nói bản thế tử, ngay cả các đại thần cũng sẽ không có dị nghị.
Nhưng mà người dám không? Làm đã là tiên thuật, cổ tịch chưa từng ghi chép. Lâm đề đốc nếu không làm được, đó là tội khi quân. Trẻ tuổi đã làm đề đốc, lại không biết quý trọng mạng sống, đáng bị đánh. Nhưng nếu làm ra được đá, giá đá sẽ giảm. Bây giờ một cục đá đắt như vậy, dùng cũng không nổi. Đúng vậy, hắn ta còn biết làm đá. Nếu thế tử và các đại thần đều không tin, vậy ta sẽ cho các người thấy thế nào là tiên thuật. Lâm đề đốc, ngươi bảo người mang chậu nước tới, chẳng lẽ muốn cho nước này đóng băng sao? Thế tử, cứ nhìn là biết, đừng nói nhiều lời vô ích. Bắc Quỷ có nước, nhỏ vào nghiên, Thiên Huyền đạo pháp, dùng thuật hóa băng, Đông Nam Tây Bắc, mau kết băng. Ta nói Lâm đề đốc, ngươi đang làm gì vậy? Không lẽ thật muốn nước này kết băng sao? Chẳng lẽ người thật sự cho mình là thần tiên sao? Có phải? Kết băng rồi, kết băng rồi, kết băng rồi. Thật là tiên thuật. Lâm đề đốc, không lẽ thật là thiên thần hạ phàm? Lão phu lại được thấy thần tiên thật sự. Cả đời này không hối tiếc. Chỉ là dùng diêm tiêu nghiền thành bột làm đá. Phản ứng này cũng quá lớn rồi. Nhưng mà đúng ý ta. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Đây chắc chắn là trò bịp bợm. Không thể nào là thật. Thật là băng. Các vị đại thần đều là những người đắc lực của triều ta. Mùa hè nóng bức. Bản công, số băng này chỉ cần 1-2 lượng vàng. Rẻ như vậy sao? 40 khối, ta muốn 100 khối. Đừng vội, đều có, đều có. Mẫu hậu nhìn xem, con đã học được phép thuật. Mọi việc thế nào rồi? Bẩm nương nương, tình hình khá tốt. Đã có 3 đại thần sang phê ta. Các đại thần khác vẫn còn do dự. Làm mát bằng cách này, ta đã kiếm được rất nhiều tiền, 10.000 lượng vàng. Tất cả đó chỉ là thứ nhỏ. Dùng nó kéo được các đại thần lại đã rất tốt rồi. Nương nương bất hảo, người đứng đầu tộc Tô Châu dẫn hơn 1000 binh sĩ, nói muốn gặp người. Cái gì? Gia tộc Tô Châu làm sao có thể biết nhanh vậy? Nương nương đừng sợ, ta sẽ tìm cô cháu gái, nhờ cô ấy giúp. Cô nhớ ta không? Kẻ tiểu nhân không giữ lời, người đã hứa sẽ để ta đi. Này mỹ nữ thần yêu, Tô Châu cách hoàng thành mấy trăm dặm, để cô đi một mình sao ta yên tâm được? Yên tâm, ta đã nói với ông của cô, bây giờ đang gặp Thái hậu. Người toàn nói nhảm. Ông đội ta chắc hẳn là đem quân tới. Lần này các người chết rồi. Cái gì mà chết? Nếu Thái hậu chết, người dân Tô Châu chẳng phải sẽ đau khổ sao? Cô chịu nổi không? Cho dù Thái hậu còn sống, người dân Tô Châu vẫn phải chịu đói. Có gì khác biệt đâu? Tất nhiên là khác. Nếu Thái hậu chết, các thế lực sẽ tạo phản, tranh giành quyền lực, người dân sẽ gặp khó khăn. Ngươi chỉ toàn nói quá. Mỹ nữ, đừng giận nữa. Việc cứu trợ thiên tai Tô Châu, cô có thể đi xác minh. Nếu cô không tin, hãy đi hỏi. Ta không lừa cô. Này, tiểu thái giám, nếu ta là Thái hậu, ngươi có làm vậy với ta không? Tất nhiên rồi. Ta thực sự yêu cô. Nếu ai đó dám bắt nạt cô, họ phải bước qua xác đi. Miệng lưỡi lém lỉnh. Ai là nữ nhân của ngươi? Xong rồi. Tộc trưởng Tô Châu bất ngờ đến, bổn cung không thể tổ chức tiệc, xin Lý Bân đừng trách. Thái hậu, đừng giả vờ đạo đức trước mặt ta. Cháu gái của ta bị giam ở đâu? Mau giao ra đây. Bổn cung không bắt cháu gái của ngươi. Nếu ta không nhận được tin tức, lão phù đã không đến đây. Thái hậu, dù ta chỉ có vài nghìn người ở ngoài, nếu người nhất quyết muốn chết, nó đủ để khiến kinh thành này phải rung chuyển. Thái hậu, Lý gia ta có tính tình nóng này. Lý tộc trưởng, khi tiên hoàng còn sống, đã cho ngươi đặc quyền vượt qua quyền lực đế quốc. Lý tộc trưởng, đây là cách ngươi trả ơn tiên hoàng sao? Thái hậu, đừng trách ta. Ta chỉ muốn nhìn thấy cháu gái mình bình an vô sự, xong sẽ rời ngay. Thái hậu, mặc dù người không bắt cháu gái ông ấy,
Nhưng tên thái giám bên cạnh người đã bắt cô ấy. Đúng, hắn là thái giám riêng của ta, đồng thời cũng là đề đốc Đông Xưởng và quốc sư. Thật đúng là nực cười. Một thái giám lại có thể làm quốc sư, đó là trò đùa lớn nhất thiên hạ. Thái hậu, thiên tử có phạm pháp, tội giống như người thường. Hơn nữa, đây là một quốc sư quốc gia, người làm đúng chưa? Lão phu không quan tâm danh tính của hắn là gì, chỉ là một hoạn quan. Dám bắt cháu gái của lão phu, hắn phải bị thiên đạo vạn trảm, kết án tử hình. Thái hậu, đừng nhầm lẫn. Gia tộc Tô Châu này, mặc dù bây giờ mới đến hơn 1000 người, nhưng nếu nhất quyết muốn gây rắc rối, sợ là sẽ gây ra bạo loạn. Nếu người Tô Châu biết có chuyện xảy ra với Lý tộc trưởng, Thái hậu, đất Tô Châu vẫn còn 30.000 binh mã. Thái hậu muốn làm vậy vì một tên thái giám sao? Chôn vùi triều đại Ngô. Thái hậu muốn làm vậy vì một tên thái giám sao? Chôn vùi triều đại Ngô. Nếu ta không đồng ý thì sao? Thái hậu, nếu không giao tên thái giám đó, đội quân 30.000 ở Tô Châu sẽ có một chuyến du lịch đến hoàng thành nhà Ngô. Thái hậu, hãy nghĩ cho kỹ. Bản giao, tên thái giám bắt cháu gái lão phu, hay để lão phu dẫn quân vào kinh thành? Thái hậu, cuộc đời của một thái giám và số phận nhà Ngô, cái nào quan trọng hơn? Thái hậu, chắc là phải rõ. Lý tộc trưởng, ngài ở hoàng cung đã được vài giờ rồi, nếu kéo dài thêm nữa, ta sợ rằng không ai có thể đảm bảo sự an toàn của cháu gái ông. Thái hậu, lão phu sẽ không lãng phí thời gian ở đây. Nếu không giao người, lão phu đích thân dẫn quân đánh chiếm. Ngươi, Lý tộc trưởng, xin dừng bước. Sao ngươi lại đến một mình? Dường như lần này nhà Ngô thật sự bất lực. Tiểu thái giám này từ đâu ra vậy? Thật là không biết phép lịch sự. Lý tộc trưởng, đừng tức giận. Ta là thái giám ông cần. Ngươi thật là to gan. Lão phu muốn bắt ngươi, ngươi lại tự mình giao đến cửa. Bắt ta? Lý tộc trưởng, sao lại bắt ta? Ta vô tội. Ngươi lại giả vờ bối rối, dám bắt cháu gái tộc trưởng Tô Châu. Ngươi có bao nhiêu cái đầu? Bảo ta bắt cháu gái của tộc Tô Châu. Ngươi có bằng chứng không? Không có bằng chứng là vu khống ta. Hay là thế tử đã làm điều đó, cố tình vu khống ta? Vô lý. Bổn thế tử không có lý do để bắt giữ cô ấy, chỉ là thuộc hạ của bổn thế tử. Thấy Lý tiểu thư vào Đông Xưởng nhưng không thấy đi ra. Nếu ngươi không bắt cô ấy, cho ta hỏi, bây giờ Lý tiểu thư đang ở đâu rồi? Đông Xưởng rộng lớn cả 100 mẫu, có lẽ đó là Lý tiểu thư mài nghịch chim bị lạc. Lý tộc trưởng, ngài nghe chưa? Bị lạc đường trong Đông Xưởng, hắn cũng dám nói vậy. Lâm đề đốc, trong trường hợp này, người có dám để lão phu đến đó tìm không? Chứng minh sự vô tội của ngươi, ông nội. Không cần tìm nữa, cháu ở đây. Ông nội, không cần tìm nữa, cháu ở đây. Ôi, cháu gái yêu quý của ta, dạo này cháu đã ở đâu? Làm ông nội lo lắng đến chết. Thái giám này đã từng bắt nạt hay làm khó cháu chưa? Nói với ông nội làm chủ cho. Ông nội, cháu đến để điều tra vấn đề cứu trợ thiên tai. Không biết thảm họa ở Tô Châu đã giảm bớt chưa? Vì lý do này sao? Cháu mới xa nhà được 2 ngày. Tần thượng thư bộ hộ mang theo hàng trăm bao lương thực cứu trợ. Thảm họa đã đến hồi kết. Ông nội, người nói đều là thật chứ? Tất nhiên là thật. Triều đình không quên người dân Tô Châu. Lần này ta ở đây, một là tìm ngươi, hai là để cảm ơn lòng nhân từ của Thái hậu. Những điều hắn nói đều thật. Vậy là Trương Vương nói dối ta. Người dân Tô Châu cũng là người Đại Ngô, đối xử bình đẳng như nhau. Lý tiểu thư, nhanh nói đi, ở Đông Xưởng xảy ra chuyện gì? Nếu cô có điều gì đó muốn giấu, hãy thoải mái lên tiếng. Thái hậu và Lý tộc trưởng nhất định làm chủ cho cô. Đúng vậy, ông nhận được tin từ bồ câu đưa thư, bức thư nói cháu bị bắt. Ông tức tốc dẫn quân về kinh đô. Nếu cháu không giải thích lý do, chẳng phải nói lên tộc Tô Châu định tạo phản sao? Đây là tội tru di cửu tộc. Lý tộc trưởng rất nghiêm túc, phải yêu cháu gái lắm mới tức tốc gửi quân. Điều này có thể tha thứ.
Hơn nữa, tình hình thiên tai ở Tô Châu vẫn chưa ổn định. Tô Châu cần giúp đỡ từ các gia tộc lớn để xoa dịu người dân. Thái hậu, Lâm Giật, tiểu tử này, người định xử lý thế nào? Thái hậu, Lâm Giật, tiểu tử này, người định xử lý thế nào? Có vẻ như Lâm Giật đã xúc phạm bà cô này rồi. Có chuyện gì ồn ào vậy? Có phải cô muốn giúp Trương Vương đối phó ta? Lẽ nào ta lại giúp kẻ chê ngực ta nhỏ? Trương Vương ghét ta sâu sắc, cô nỡ để người đàn ông của cô chết sao? Trong mắt ta, ngươi không phải là hoạn quan, ở lại trong cung, nỡ chết thì sao? Hoàng đế còn trẻ, chưa hiểu chuyện, nếu ta không giúp, thế giới đổi chủ, chiến tranh khó tránh, đau khổ vẫn là dân nghèo. Ngươi nói hay lắm, ngươi chỉ đang lợi dụng ta để đạt mục đích của mình. Ta đã nói, ta là nam nhân của cô, ta sẽ không lấy người phụ nữ của mình như một quân bài mặc cả. Không biết Lý cô nương muốn gì ở Lâm Đề Đốc? Ta muốn hắn hãy hộ tống ta về. Không phải là không thể thương lượng. Lý tộc trưởng, về Tô Châu, ta vẫn còn điều muốn hỏi ông. Liệu có làm phiền ông không? Xin Thái hậu phân phó. Phụ thân, cô gái đó vội vàng quay xe, hay chúng ta sai người trực tiếp? Mù dốt. Người nghĩ xem, lão già Lý Bân đó ăn gì để sống? Người phụ nữ đã biết Thái hậu đã cử người đến cứu trợ thiên tai, đương nhiên là sẽ không giúp ta nữa. Vì thế, ngươi gửi vài người đổ vào Tô Châu và gây rắc rối cho người tị nạn, làm càng lớn thì càng tốt. Chỉ cần người tị nạn còn gây hỗn loạn, Thái hậu, cô ta tự nhiên biết không thể tách rời bản vương. Phụ thân anh minh, Hải Nhi sẽ đi làm ngay. Đi đi. Vừa rồi ở trên điện, sao cô không vạch trần ta? Có phải đã thừa nhận ta là nam nhân của cô? Muốn trở thành nam nhân của ta, ngươi chưa đủ điều kiện. Cô nói gì? Nói vậy đấy. Tuy nhiên, ta đã bị ngươi cả thẻ rồi. Ta muốn người cưới ta, vậy mới là nam nhân của ta. Không được đâu, ta là một tiểu thái giám, sao có thể lấy vợ được? Đây là thứ thái giám có sao? Nhẹ thôi, đây là huyết mạch của ta. Nếu bị hỏng, cô lấy gì mà dùng hả? Ta sẵn sàng hạ mình để kết hôn với ngươi. Ngươi vẫn... Cứu trợ thiên tai là có thật. Ngươi không muốn có quà. Món quà là ta. Ngươi thích nó chứ? Thích. Thích. Không hợp lắm, nhẹ nhàng thôi. Thái hậu, sao lại vô cớ thở dài vậy? Đại thần, đối với ta, ngoài mặt thì nghe lệnh, nhưng sắc lệnh ta đưa ra lại không thực hiện. Nương nương đừng lo lắng, ta hãy từ từ đợi. Đợi thiên tai hết hẳn, tộc trưởng Tô Châu hoàn toàn đứng về mình, mọi chuyện sẽ chuyển biến tốt đẹp hơn. Thái hậu, đại sự bất hảo rồi. Đứng dậy đi, nói, chuyện gì đã xảy ra vậy? Thái hậu, Đề Đốc, bên ngoài hoàng thành, người đổ về, sắp tiến vào trong cung. Cái gì? Những người tị nạn này đều đến từ Tô Châu, đang kêu gọi tạo phản. Chỉ huy cận vệ hoàng gia đang đánh chặn bên ngoài, nhưng có quá nhiều người tị nạn, kinh thành không đủ quân, chỉ sợ không thể ngăn chặn tất cả. Thượng thư hộ bộ đã đến Tô Châu cứu trợ thiên tai rồi mà. Đề đốc đại nhân, cái này tiểu nhân cũng không rõ. Vừa lắng nghe một số người tị nạn nói không có đủ thức ăn, vì vậy họ tràn vào hoàng cung để cướp bóc. Mau cùng ta ra ngoài xem. Vâng. Đề đốc đang ở đây, các ngươi còn không dừng lại. Cẩn thận cái đầu của ngươi. Đề đốc mẹ gì, hắn chỉ là một tên thái giám, gây rắc rối cho triều cương. Hắn mê hoặc thái hậu, lừa dối hoàng đế. Chỉ cần hắn chết, thái hậu nhất định sẽ tỉnh lại. Giết chết cầu quan. Giết chết cầu quan. Đại nhân, đi nhanh đi. Lý Trung, thuộc hạ đến muộn, xin đề đốc thứ tội. Đứng lên nói, bảo vệ người tị nạn tại chỗ, đừng để họ gây rắc rối. Mọi người, xin hãy kiên nhẫn. Ta biết thảm họa ở Tô Châu rất nghiêm trọng, có thể nhiều người còn khó khăn. Triều đình sẽ ra tay cứu trợ. Mọi người cũng nên cùng hợp tác để tự cứu mình. Nghe nói thì hay lắm, không ai đủ ăn, làm thế nào để tự cứu mình? Đúng vậy, đúng vậy. Đại nhân, hãy cẩn thận. Hai người tị nạn này và những người ta đã giết, tất cả đều là chiến binh. Trong này có điều bất thường.
bắt cả hai, chặt chân của họ. Nếu thực sự làm vậy, có thể khơi dậy sự phẫn nộ của công chúng. Vâng, thuộc hạ tuân lệnh. Dừng lại. Dừng lại. Người này là Tần Dịch, con gái út của Trương Vương điện hạ, là đại quan trong triều. Ngươi tại sao lại đòi bắt giữ họ và đánh gãy chân họ? Quận chúa, ta đang làm theo lệnh của Thái hậu, đến xử lý bạo loạn. Cách ta làm việc, dường như cô không thể kiểm soát được nó phải không? Là một đề đốc, ngươi lạm dụng quyền lực và giết người, hành vi ngang ngược. Vấn đề này bổn quận chúa phải nhúng tay vào. Người đâu? Bắt hắn cho ta. Người định tạo phản à? Bổn quận chúa nói, sao không làm? Quận chúa thân là cầm ý vệ, chỉ nghe Đông Xưởng và hoàng đế. Lời nói của cô ta không cần tuân theo. Cô gái này thật sự là ngốc, hay do Trương Vương cử đến gây rối? Cứ đưa cô ta về cả thẻ, biết đâu lại trở thành người hỗ trợ lật đổ lão ta. Quận chúa vô cớ can thiệp việc Đông Xưởng, vi phạm luật nhà Ngô, lập tức giam vào đại lao. Thuộc hạ tuân lệnh. Sao người dám bắt ta? Đừng để cha ta biết, người sẽ chết đó. Làm gián đoạn công vụ. Cô là người trong hoàng gia thì sao? Bắt lại. Cúc phạm quận chúa. Ta là quận chúa, ta muốn rời đi. Lý Trung, ngươi dám cản ta? Cản trở Đông Xưởng làm nhiệm vụ đều phải chết. Kéo ra ngoài. Cậu thái giám, ta là quận chúa, ngươi dám bắt ta, cha ta sẽ không để ngươi yên. Hãy nói thật với ta, ai đã lệnh cho ngươi? Ta sẽ để ngươi toàn thây. Chất độc ẩn trong răng. Trương Vương thực sự đã tiêu rất nhiều tiền. Hắn thực sự là binh sĩ cảm tử. Mọi người đừng sợ, người này là kẻ xấu lẻn vào. Nếu người không tin, có thể nhìn xem, khó nhận ra gì không? Chưa bao giờ thấy, chưa từng thấy, chưa gặp bao giờ. Những người tị nạn cùng ta đến, hai người này không có ấn tượng gì cả. Đúng vậy, chưa bao giờ thấy họ. Hãy nhìn vào lòng bàn tay của họ, là người luyện võ nhiều năm. Họ có động cơ xấu, cố tình lẻn vào để cản trở quan phủ cứu trợ thiên tai. Họ chỉ muốn người dân nổi dậy, chớp lấy thời cơ để tạo phản. Những người này vì quyền lực, không quan tâm đến sự sống chết của người dân. Ngươi nói, hắn có nên bị giết? Xứng đáng bị giết. Kẻ xấu như vậy xứng đáng bị thiên đao vạn trảm. Cứ để hắn chết đi, vậy là quá rẻ cho hắn. Có cuộc sống tốt đẹp, bình yên nhưng lại đi gây rắc rối, cuối cùng còn khiến chúng ta khó khăn. Đúng vậy. Mọi người, quan phủ ban hành quy định, mọi người tham gia lao động không chỉ miễn phí 3 bữa, tùy theo công việc còn kiếm thêm tiền. Sao để chúng ta làm việc để nhận thức ăn? Chúng ta không làm. Tên cẩu quan chắc là đang bóc lột những người nghèo. Chúng ta hãy kiện lên hoàng đế và thái hậu để giải thích cho rõ. Đúng vậy. Bình tĩnh, nghe ta nói. Mọi người hãy im lặng. Hãy nghe đại nhân nói trước. Đại nhân, Tô Châu gần sông Hoài, chính quyền sẽ thiết kế đào một tuyến kênh dẫn dòng sông Hoài vào Tô Châu. Nếu hạn hán nghiêm trọng xảy ra, vẫn có nước sông Hoài, cây trồng sẽ không thiếu nước. Đây là một giải pháp lâu dài. Hóa ra là vậy. Đúng, có vẻ như chúng ta đã đổ lỗi sai cho triều đình. Cha, người chúng ta cử đi đều bị Lâm Giật giết chết. Vài tên lính cỏ chết không sao. Dịch Nhi đã về chưa? Muội ấy bị Lâm Giật bắt vào ngục. Có lý này sao? Bản vương ta dễ bị bắt nạt vậy sao? Cha, sao ta không đến đón người? Để con đó không dám nói ra. Không. Người nhớ, làm chuyện đại sự, hy sinh là điều không thể tránh khỏi. Trước tiên cứ để Dịch Nhi chịu khổ. Bây giờ truyền tin tới người bên cạnh hoàng đế, tự nhiên hắn biết phải làm gì. Cha, chúng ta bây giờ ra tay với hoàng đế có cần thiết vậy không? Là Lâm Giật đã đánh giá thấp bản vương. Nếu không cho hắn một bài học, hắn sắp thị vào đầu ta. Bản vương chịu sao nổi. Dạ, Nhi thần đi ngay. Quận chúa, cảm thấy thế nào? Hãy nói thật lòng với ta, để tránh bị cả thẻ. Ngươi là một tiểu đế đốc, cho ngươi thêm can đảm, ngươi cũng không dám cả thẻ ta. Ta không có ưu điểm gì, ngoài lòng dũng cảm. Đừng nói cô là quận chúa, chỉ cần là mỹ nhân, ta đều có dũng cảm cả thẻ hết. Ta là quận chúa, ngươi là một thái giám, ca được thẻ ta sao?
Dám cả thẻ bổn quận chúa, cẩn thận ta sẽ làm gì? Làm gì với ta? Cô nghĩ ta không dám sao? Ngươi dám cả thẻ ta, vậy khó chịu lắm. Ta sẽ làm điều thú vị hơn. Ngươi muốn làm gì? Tất nhiên, cả xong phải quẹt mới được, để cô vâng lời. Cái gì? Ngươi đừng làm vậy. Lẽ nào đó là vũ khí giết người của ngươi? Đây là vũ khí ẩn duy nhất của ta. Nhưng ngươi lại không mang theo gì cả. Lẽ nào? Ngươi chưa được tịnh thân. Cô đã biết bí mật của ta. Sao kẻ đi săn lại thành con mồi rồi? Không phải chứ? Tiểu thái giám đẹp trai, ta đã như vậy sao còn không đến? Hãy vui vẻ với bổn quận chúa. Không đúng, lúc nãy cô không như thế này. Chuyện gì đã xảy ra với cô vậy? Ta vừa thắp một nén hương, ta liền cảm thấy không thoải mái. Tiểu thái giám, người thắp hương này sao? Đó là một loại thuốc xuân dược đặc biệt của ta. Ta không quan tâm, ta cảm thấy rất khó chịu. Giúp ta với. Thà tuân mệnh còn hơn là tôn trọng. Ta sẽ đáp ứng yêu cầu. Đừng đổ lỗi cho ta. Sau này cô đừng trách ta. Ngươi thật dài dòng. Nhanh lên đi. Quận chúa này mạnh bạo thật. Vòng eo của ta sắp không chịu được rồi. Dường như gần đây thiếu chút đam mê. Cơ thể ta đã xuống cấp rất nhiều. Cần uống thuốc để bồi bổ cơ thể. Ta nhớ, ta có mang theo. Đây rồi, uống một ít thuốc để bồi bổ cơ thể. Tại sao lại có mùi lưu huỳnh? Ta thật là một kẻ ngốc. Sao ta không nghĩ ra làm một số chất nổ? Nếu ta có thể làm thuốc súng, chỉ là một trương vương, không đáng nhắc tới chút nào. Vị thế của ta ngày càng ổn định. Lâm Đề Đốc, hoàng đế bị ám sát, thái hậu gọi ngài tới gấp. Cái gì? Nhanh, thay nước lần nữa. Lâm Đề Đốc tiếp kiến. Thái hậu yên tâm, hoàng đế phước lành, chắc chắn sẽ ổn thôi. Thái hậu, bụng hoàng thượng bị đâm sâu 3 tấc, máu đã ngừng chảy. Nhưng hoàng thượng bị thương quá nặng. Lão thần vô năng. Bổn cung nuôi đám thái y các người có ích gì? Ôi, máu nhiều quá. Xem ra bệ hạ đã mất máu quá nhiều. Nếu không cứu được hoàng thượng, ta để tất cả các người chôn cùng. Lão thần vô năng, xin thái hậu tha tội. Thái y à, hoàng thượng chỉ bị thương ở bụng, chỉ là mất máu quá nhiều, sao lại không cứu được? Ta ra lệnh cho người, hôm nay phải cứu được bệ hạ. Người có giết chết lão thần, thần cũng không cứu được. Một lũ bất tài, hoàng thượng cũng không bảo vệ được. Sát thủ đã bắt được chưa? Vương gia thứ tội, sát thủ là công công mới vào, đâm hoàng thượng rồi uống thuốc độc tự sát. Thái hậu, hoàng thượng bị thương thế nào? Có đe dọa đến tính mạng không? Trương vương rất quan tâm đến bệ hạ. Bệ hạ sẽ bình an vô sự. Hoàng thượng mất quá nhiều máu, lão thần bất lực không thể cứu sống. Hoàng thượng bị thương nặng. Sự thống nhất của nhà Ngô không thể bị mất. Đất nước không thể thiếu vua một ngày. Bản vương sẵn sàng thay mặt hoàng thượng giám quốc. Trương vương, người quá thiếu kiên nhẫn. Lâm Đề Đốc có ý gì khi nói điều này? Bản vương có quan hệ trực tiếp với hoàng gia. Hiện tại hoàng thượng bệnh nặng, bản vương nên giám quốc. Thái hậu, vết thương của hoàng thượng ta có thể chữa khỏi. Thật chứ? Ngươi không cố lừa ta. Đương nhiên là thật. Tính mạng của hoàng thượng đâu phải trò đùa. Lâm Giật, nếu ngươi cứu được, dược liệu dù có đắt đến đâu, ta sẵn sàng chấp nhận. Không cần dược liệu gì, chỉ cần máu truyền vào cơ thể hoàng thượng. Có đủ máu, tự nhiên hoàng thượng sẽ tỉnh. Lỗ Bịch, ta đã hành nghề y nhiều năm, chưa bao giờ nghe thấy phương pháp truyền máu. Điều ngươi chưa nghe nhiều lắm. Ta có thể làm đá. Ngươi có thể làm được không? Làm đá? Sao có thể để hoàng thượng lấy máu người thường? Hoàng thượng là chân long thiên tử. Ngươi muốn dùng ma thuật để sát hại hoàng thượng, bức hại hoàng đế. Cái gì mà ma thuật? Đây là khoa học. Khoa học là cái gì? Sách cổ cũng không nhắc đến. Ngươi chỉ ngồi nhai sách cổ mà không đổi mới. Nếu mọi người trong thiên hạ đều như ngươi, đất nước sao có thể tiến bộ, công nghệ sao phát triển? Ngươi, Thái hậu, tiểu tử này toàn nói vớ vẩn, không thực tế, chính là yêu nghiệt, chắc chắn sẽ mang họa. Thái hậu, Thái y nói có lý. Thái giám này dựa vào vài mánh khóe, cố tình can thiệp vào triều đình, còn muốn hại hoàng thượng.
xứng đáng bị đưa vào đại lao, kết án tử hình. Thái hậu, thần nguyện ý thiết lập quân lệnh. Nếu không cứu được, thần sẵn sàng chấp nhận mọi hình phạt. Thái hậu, thần nguyện ý thiết lập quân lệnh. Nếu không cứu được, sẵn sàng chấp nhận mọi hình phạt. Lâm Giật, người có biết hậu quả của quân lệnh không? Tiểu nhân biết. Nếu không thể hoàn thành, chặt đầu trước công chúng. Thái hậu, không thể. Hắn không cứu được, hắn chết. Nhưng long thể này sao có thể bị vấy bẩn, làm xấu hổ danh dự của hoàng gia. Ta đã ban hành quân lệnh, ngươi vẫn cố tình ngăn cản. Chẳng lẽ ngươi là gián điệp của nước địch phái tới? Thái hậu, thần sao lại là gián điệp được? Điều thần đang nghĩ, mọi thứ đều là vì hoàng thượng. Thái hậu, đừng nói gì nữa. Lâm Đề Đốc không cứu được, xử theo luật pháp nhà Ngô. Lâm Đề Đốc cứu được, Chu Di kiều tộc ngươi. Thái hậu tha mạng. Thái hậu tha mạng, kéo ra ngoài, giam vào đại lao. Thái hậu tha mạng. An nguy của hoàng thượng nằm trong tay ngươi. Nương nương yên tâm, thần sẽ cố gắng hết sức để chữa trị. Người đâu? Đại nhân, những gì phân phó, mấy món đồ đã nấu nước sôi. Hãy để đó, đừng chạm vào. Tìm vài người lính khỏe mạnh, đợi bên ngoài. Chỉ vài ống tre bị gãy, có thể cứu người sao? Người lấy một giọt máu, những thứ ta chuẩn bị, thử máu trước. Lâm Giật, ngươi đang làm gì vậy? Bẩm Thái hậu, xét nghiệm máu, chỉ khi cùng nhóm máu mới chuyển được. Khác nhóm máu, thần tiên cũng không được. Khá mạnh mẽ, chỉ có ngươi đi theo ta. Đợi đã. Sao vậy, Trương Vương? Ta đang cứu hoàng thượng, ngươi muốn ngăn cản sao? Có ý gì đây? Ngươi dùng máu của họ truyền cho hoàng thượng. Đúng vậy, hắn có cùng nhóm máu với hoàng thượng. Có câu hỏi nào không? Lâm Giật to gan. Máu hoàng gia sao có thể bị hoen ố bởi một tên hèn hạ? Ngươi có ý gì? Một người sắp chết, quan tâm đến huyết thống làm gì? Lâm Giật, dòng máu hoàng gia không thể bị mất. Có cách nào khác không? Chế độ phong kiến cổ đại chú trọng huyết thống, ca này khó đây. Thái hậu, xin hỏi, máu của Trương Vương là dòng máu hoàng gia đích thực? Tất nhiên rồi. Trương Vương đến chuyển máu. Cái gì? Người quá hỗn xược. Trương Vương, ta cũng đang lo lắng để cứu bệ hạ. Người không chấp nhận máu của người lính. Dường như chỉ có người, Trương Vương, máu mới phù hợp. Người muốn giết bản vương sao? Truyền máu này là cái gì? Đổi máu của ta lấy hoàng thượng. Đó là cuộc sống cho một cuộc sống. Ngươi đang dùng phương pháp nhảm nhí để cứu người. Thật là lỗ bịch. Trương Vương, ngươi là chú của hoàng thượng. Nếu ngươi cứu được hoàng thượng, ngươi đã cứu cả đại Ngô. Cả nước sẽ biết ơn ngươi. Tên ngươi sẽ đi vào lịch sử. Lẽ nào là Trương Vương không muốn cứu hoàng thượng? Tất nhiên là không. Chỉ là ta già và yếu đuối. Máu này không còn tươi nữa. Truyền máu của ta cho hoàng thượng. Hoàng thượng cũng không sống được lâu nữa. Trương Vương, ngươi từ chối như vậy là muốn hoàng thượng chết sao? Tên vô lại Lâm Giật, lời nói của ngươi đại nghịch bất đạo. Ta chắc chắn sẽ giết ngươi. Thái hậu cũng không ngăn được. Vậy xin mời vương gia hãy cùng ta truyền máu. Giỏi lắm Lâm Giật, ta muốn xem qua ngươi có thể cứu người thế nào. Chỉ là ta sợ ta không có đủ máu. Thái hậu là mẹ ruột của hoàng thượng, sẽ tốt nhất nếu chúng ta cùng nhau hiến máu cho hoàng thượng. Trương Vương nói đúng. Chỉ cần cứu được Hoàn Nhi, người lấy bao nhiêu cũng được. Hoàn toàn không được. Chuyện gì vậy? Thái hậu có quan hệ huyết thống với hoàng thượng. Điều này là phù hợp nhất. Trương Vương, Thái hậu yếu đuối, và vì hoàng thượng bị thương nặng, đã làm việc quá sức. Nếu lấy máu của Thái hậu, ta sợ Thái hậu sẽ chết. Lẽ nào vương gia lo lắng tiểu nhan làm hại ngài? Ngươi giỏi lắm. Tạ vương gia khen ngợi. Hãy mời Trương Vương kiểm tra nhóm máu trước. Đúng là hoàng thúc rồi. Vương gia, mời ngồi.
Được chưa? 马上。不太够。 Chưa đủ. Nhẹ thôi. 好了好了好了。 Được rồi, được rồi. Lần này ta sẽ không nhân cơ hội trừng phạt ngươi. Nhưng lần sau, ngươi không thoát đầu. Đã đủ chưa? Ta chóng mặt quá. 昌王， Trương Vương, hãy cố gắng, mọi chuyện sẽ ổn. 昌王， Trương Vương, 林毅， Lâm Giật, 他这是 ông ta bị sao vậy? 娘娘放心， Nương nương yên tâm, 睡着了， bị ngủ quên thôi. 快， Ngươi, 扶昌王殿下回 đưa 寝 ông 宫 ta 休息 về phòng nghỉ. 太后， Thái hậu, 皇上书上 hoàng 写 thượng được truyền máu sẽ sớm tỉnh dậy. 林毅， Lâm Giật, nếu hoàng thượng tỉnh lại, 本宫定 ngươi 制 muốn 重 gì 赏 cũng 你。 được, 那倒 không 没 có 事 gì đâu. Thái hậu, nghe nói hoàng thượng long thể bất an, không thể thượng triều. Khẩn cầu Trương Vương nhiếp chính. Đám đại thần này 消息倒是 nắm tin này khá nhanh. 太后娘娘 Thái hậu, 不慌 đừng hoảng sợ, bây giờ Trương Vương đang hôn mê. Những người này không thể tạo sóng lớn, 让 cứ để ta lo việc này. Thái hậu, thần nghe nói hoàng thượng không khỏe, không thể thượng triều. Đất nước không thể thiếu vua. Xin hãy để Trương Vương nhiếp chính. 开门。 Mở cửa. Lâm Đề Đốc, tại sao Thái hậu lại tránh mặt? Thái hậu, lo cho hoàng thượng, cơ thể sinh bệnh, các vị không cần phải đưa ra lời khuyên, nên quay về đi. Thái hậu nương nương cảm thấy không khỏe, vậy thì còn quan trọng hơn nữa, không ai lo cho đất nước. Hãy để Trương Vương tạm thời đảm trách việc quốc sự. Tin tức về hoàng thượng bị ám sát vẫn được giấu kín, làm sao thừa tướng biết được? Lẽ nào người đã cài gián điệp của riêng mình vào phủ của Thái hậu, giám sát mọi hành động của Thái hậu? Đừng nói nhảm nữa, ta là thừa tướng của triều đại này. Một sự kiện lớn như vụ ám sát hoàng thượng, dĩ nhiên có người báo cáo với ta. Thật sao? Gửi người hầu đó đến đây, hãy để ta xem xét, xem ai dám bất tuân chỉ dụ của Thái hậu. Bây giờ là mấy giờ rồi? Trương Vương, đã đến lúc trở về rồi. Hoàng thượng hình như vẫn chưa tỉnh lại. Có vẻ đây là một thủ thuật để trì hoãn. Ta còn nghĩ, tiểu thái giám này, hắn thực sự có thể cứu được hoàng thượng. Đồ hoạn quan vô lại, lấy quá nhiều máu từ ta. Bản vương chắc chắn sẽ để ngươi trả nợ gấp đôi. Thái hậu ra chỉ dụ, sao ta lại không biết? Có vẻ như thừa tướng đã tự mình thừa nhận điều đó, có tai mắt bên cạnh Thái hậu. Người đâu? Đưa hắn vào đại lao. Ngươi, dừng lại đi. Trương Vương có lời khuyên gì? Sao ta dám khuyên Lâm Đề Đốc? Ta không thể giúp người bắt người. Nhưng Mục thừa tướng là thừa tướng của một nước, địa vị và quyền hạn cao. Người có thể bắt theo ý muốn sao? Nhưng ông ta để tai mắt bên cạnh Thái hậu, bị nghi ngờ cấu kết với giặc và phản quốc, sao ta không thể bắt được? Hơn nữa, hoàng thượng còn bị ám sát, có lẽ có liên quan gì đó đến nước địch. Nguyên tắc Đông Sường, thà giết nhầm 1000 người, còn hơn bỏ sót. Vương gia không biết điều này phải không? Mục thừa tướng là trụ cột của đất nước. Các quan lại trong triều, một nửa trong số họ là học trò của ông. Người bắt ông ấy, chẳng phải muốn triều đình hỗn loạn. Trương Vương, ta cũng vì sự an toàn của hoàng thượng, chờ đến khi sự thật được sáng tỏ, ta sẽ thả ra. Người đâu? Mang đi. Đúng là vô pháp vô thiên. Đợi đã, Trương Vương, người phải cứu ta. Đi đến Đông Sường, đống xương già của ta. Sẽ không chịu nổi. Ta đang nghĩ cách khuất phục hoàn toàn Thái hậu. Lâm Giật, sai lầm lớn nhất của ngươi là động đến ta. Mục thừa tướng là người có quyền lực. Bây giờ, ngươi cứ đi với hắn. Nếu hắn dám hành hạ ngươi, bản vương sẽ không tha cho hắn. Đi nói với Xích tướng quân, cha hắn bị Đông Sường bắt giữ. Ta cố gắng hết sức để ngăn lại, nhưng không được. Ngươi hiểu không? Dạ, vương gia. Trương Vương, xin hãy cứu cha ta. Bản vương một mình yếu đuối, đi Đông Sường cứu người, nói dễ hơn làm.
Chỉ cần cha ta bình an vô sự, ta sẵn sàng mang theo 50.000 quân, dưới trướng vương gia. Xích tướng quân, làm ơn đứng dậy nhanh lên. Một thừa tướng có tấm lòng chân thành. Sao bản vương có thể từ chối cứu dụ ta biết sẽ nguy hiểm? Hãy kiên nhẫn, đừng vội, ta sẽ nghĩ cách. Nhận 50.000 quân từ Ngọc Lâm quân. Ngay cả khi ngươi có thông minh đến đâu, vậy thì sao? Hôm nay là gió gì vậy? Lại thổi Trương Vương đến nhà ngục đông xưởng của ta. Lâm Đề Đốc, đừng giả vờ bối rối vì ngươi hiểu rõ. Một thừa tướng của một nước, ngươi đã bắt ông ta. Đối với ngươi chỉ có hại, không có lợi. Ngươi nghĩ sao khi thả ông ta ra? Vậy nếu ta không thả ra thì sao? Con gái của ta đang ở trong tay ngươi. Hoàng thượng bây giờ đã bất tỉnh. Nếu các bá quan văn võ biết được chuyện này, Thái hậu cũng không giữ được cái mạng nhỏ của ngươi. Tạ Trương Vương nhắc nhở, ta gần như quên mất. Con gái của ngươi vẫn trong tay ta. Nếu có chuyện gì xảy ra với ta, ta không thể đảm bảo con gái người sẽ ra sao. Lâm Giật, ngươi đừng có quá đáng. Ta bước đi hiên ngang ngay thẳng. Nếu Trương Vương trong lòng có oán hận, có thể tặng ta một bó hoa thơm. Đi từ từ, không tiễn. Ngươi đã nhận được án tử. Tên thái giám đáng chết. Cứ chờ đấy. Ngươi cũng có thể quay lại và xem. Đây là cái gì? Đây là lệnh bài của ta. Sao ngươi có nó? Thế nào Lâm Đề Đốc? Bây giờ có thể trao đổi chưa? Đúng như dự đoán, đông xưởng có tai mắt của hắn. Thật sự rất khó để đề phòng. Trong trường hợp này, cứ thuận theo đã. Chờ thời cơ sau. Cục tình báo này, họ sẽ làm việc theo đơn đặt hàng. Lâm Đề Đốc có thể chưa biết, ngươi để mất lệnh bài hoàng gia là phạm đại tội. Lý đại nhân, nghĩ thế nào? Thấy lệnh như thấy vua. Cẩm y vệ đang chờ nghe lệnh của vương gia. Còn Lâm Đề Đốc thì sao? Bây giờ có được đổi không? Vương gia, ngươi thực sự giỏi về điều này. Ta sẽ thả người ra. Nhưng có một điều kiện. Người trước tiên hãy đưa lệnh bài cho Lý tướng quân. Nếu không, ta không yên tâm. Thả người đi. Thả người. Trương Vương hài lòng chưa? Tự nhiên. Sớm hay muộn người sẽ biết. Quyết định ngày hôm nay thật ngu ngốc làm sao? Thật sao? Vương gia, người đã đổi lệnh bài lấy thừa tướng. Quận chúa vẫn còn trong tay ta. Ta sẽ chăm sóc tốt cho ngươi. Được rồi, bản vương muốn cảm ơn người trước. Đại nhân, ngài vừa làm gì vậy? Vì Trương Vương muốn chơi, vậy ta chơi cùng hắn. Điều tra xem chuyện mất lệnh bài. Vâng. Cha ổn chứ? Đông xưởng có làm khó gì không? Cảm ơn Trương Vương đã giải cứu kịp thời. Cha không mắc tội gì trong tù. Cảm tạ Trương Vương đã giải cứu. Mạc tướng nhất định báo đáp đại ân đại đức này. Xích tướng quân, mời đứng dậy. Miễn là trong tương lai, hãy làm những điều tốt đẹp cho ta. Ta sẽ không bao giờ đối xử tệ với ngươi. Đội quân của ngươi là một sư đoàn ưu tú. Nghe nói rất giỏi do thám tình báo quân sự. Cuộc chiến với Tấn Quốc sắp tới như thế nào? Vì Trương Vương điện hạ, chết cũng không từ. Bây giờ ngươi dẫn quân đi tới tiền tuyến, chặt đầu kẻ phản bội Lưu Xuân. Chỉ cần tiền tuyến bị đánh bại, dưới áp lực từ triều đình, chúng ta chắc chắn có thể xử tử tên thái giám đó. Mạc tướng lĩnh mệnh. Cảm ơn ngươi lần này. Phương pháp truyền máu thật kỳ diệu. Hoàng thượng đã được cứu. Có phần thưởng gì không? Ngươi đã làm khổ ta bấy lâu nay, ngươi lại muốn nữa sao? Nương đừng nghĩ nhiều quá. Tiểu nhân chỉ muốn 3 vật liệu, sản xuất ra một vũ khí sát thương lớn. Chỉ cần một ít bạc. Tài sản riêng của ta ở đây chỉ có 1.000 lượng vàng. Nếu không đủ, chờ hoàng thượng tỉnh lại, ta sẽ cầu xin giúp. Đủ rồi. Cảm ơn nương nương. 800 lạng để làm thuốc nổ, phần còn lại để làm pháo. Cho dù Trương Vương có bao nhiêu quân, sao đấu được hàng nóng? Ngươi đang nghĩ gì đó? À, không có gì. Ta đang suy nghĩ có nên chế tạo pháo không? Pháo? Pháo là gì? Pháo là gì? Để ta vẽ cho xem.
Nương nương, nó đây. Cổ vật chiến tranh, có thứ này. Chỉ cần vài trăm quân, có thể bảo vệ một tòa thành. Ta vẫn không hiểu. Một thiết bị nhỏ có thể bảo vệ một tòa thành. Bao vây tòa thành cũng cần đến 50.000 lính. Chỉ vài trăm người, sao chống đỡ được? Điều này quá buồn cười phải không? Nương nương, chờ đến khi pháo được chế tạo, tiểu nhân dẫn nương nương đi xem. Lúc đó, nương nương sẽ tin lời ta nói. Được, vì nó hữu ích cho triều đình. Hãy cố gắng làm ra nó. Cần gì ta sẽ cung cấp. Mọi thứ, nhân lực hoặc nguồn lực, cứ nói. Cảm ơn nương tử, ồ không. Cảm ơn nương nương. Sao ngươi nhìn chằm chằm vào ta? Làn da của nương nương ngày càng mịn màng hơn. Hay là chúng ta tận dụng khoảnh khắc này. Ta cho người toàn bộ, để người dưỡng ẩm toàn bộ cơ thể này một lần nữa. Thuộc hạ Lý Trung có chuyện quan trọng cần báo cáo. Thật là không đúng lúc. Tốt nhất là ngươi có chuyện khẩn cấp. Cục tình báo gửi về đêm qua có hơn 1000 người bí mật rời khỏi kinh đô, chạy về phía tiền tuyến. Có chuyện này sao? Sao không theo dõi, lại quay về? Theo thông tin mà thuộc hạ thu được, lần này họ chỉ có một nhiệm vụ: ám sát tướng kỵ binh cấp 1 Lưu Xuân. Trương Vương này, hắn thực sự muốn giết Lưu Xuân. Lâm Giật, chúng ta nên làm gì? Thái hậu, trong cung có thể huy động bao nhiêu quân? Ngoài các vệ binh hoàng gia, 20.000 nữa. Ta sẽ phải tăng tốc việc chế tạo súng. 2 vạn binh mã phải nhanh đi hỗ trợ tiền tuyến. Trương Vương sẽ không ngồi yên chờ chết. Lý Trung, đây là bản vẽ thiết kế súng và pháo. Tăng tốc nghiên cứu và phát triển. Thuộc hạ nhận lệnh. Thái hậu hãy làm điều này. Mời gia tộc Tô Châu đưa quân hỗ trợ tiền tuyến. Những gia tộc Tô Châu này không cần tuân lệnh triều đình. Nương nương quên sao? Cháu gái của Lý tộc trưởng đã bị ta quẹt thẻ. Vấn đề này hãy để cho người trẻ làm. Ngươi vẫn biết đường về đây. Ta tưởng ngươi đã quên ta. Hôm nay ta đến có chuyện nghiêm túc cần bàn. Muốn ta cầu xin ông nội gửi quân hỗ trợ tiền tuyến. Làm sao cô biết? Đừng đánh giá thấp khả năng truyền tin của Tô Châu. Nói đi, muốn bao nhiêu binh mã? Số này 300.000. Tô Châu chúng ta dù được phép xây dựng quân, nhưng người cần 300.000 quân thì lấy đâu ra? Nếu Tô Châu có 300.000 binh mã, Trương Vương đã sợ rồi. Lẽ nào là 30.000? Tất cả gia tộc của chúng ta ở Tô Châu, cộng lại lớn và nhỏ, có gần 50.000 binh mã tư nhân. Không phải là ta không thể, nếu ta trực tiếp quay về. Không nhiều lắm. Chỉ cần 3.000. 3.000. 3.000 binh sĩ. Ta sợ rằng làm bia đỡ tên không đủ. Nghe ta đây, 3.000 là đủ. Hơn nữa, đây là tài sản của chúng ta sau này. Sao ta dám để nhiều người đi? Miệng lưỡi ngọt quá. Nếu ngươi thực sự chỉ cần 3.000 quân lính, ta chỉ cần viết một bức thư. Ngươi nghiêm túc chứ? Cảm ơn phu nhân. Thế thì bây giờ ta sẽ viết một bức thư tay. 2 ngày sẽ có tin. Này, ngươi đang làm gì vậy? Nàng nói xem, ta phải thưởng cho nàng. Có chuyện bầm lên. Không có, bãi triều. Thần có chuyện khẩn cấp từ tiền tuyến. Bẩm Thái hậu, Lưu tướng quân được Lâm đốc đốc tiến cử ra tiền tuyến chống Tân Quốc, trở về trong thất bại, làm thiệt hại 20.000 quân. Hãy xử lý hắn ta. Chiến thắng hay thất bại có liên quan gì với Lâm đề đốc? Lâm đề đốc và Lưu tướng quân phản bội và đầu hàng kẻ thù, cố ý làm hại tướng ta. Bằng chứng hiện đang ở trước mặt người. Nên ngay lập tức bắt gián điệp Lâm Giật, triệu hồi Lưu Xuân, đưa vào tử lao, chờ xét xử. Đúng vậy. Chậm đã. Tham kiến Hoàng thượng. Hoàng thượng, vạn phúc. Bình thân. Tạ Hoàng thượng. Hoàng thượng, Lâm đề đốc phản bội đất nước, tội ác giăng bẫy và giết chết quân lính. Cầu xin Hoàng thượng hãy bắt giữ hắn ngay lập tức. Ông ấy không chỉ là đề đốc, ông cũng là quốc sư của triều đại chúng ta. Không có bằng chứng, trẫm không cho phép điều đó. Hoàng thượng, đừng bối rối thế. Người này bắt nạt người vì người còn trẻ.
lừa dối người. Dù có chết, chúng ta không thể để những kẻ phản bội làm hại triều cương. Mộc thừa tướng, người cứ nói ta gây rối triều đình, ta thấy người mới là kẻ gây rối. Vô lý. Cựu tướng được tiên hoàng tin cậy, hết lòng giúp đỡ bệ hạ, đừng nói nhảm nữa. Vậy sao? Con trai Mộc thừa tướng, Xích tướng quân đã đi đâu? Tại sao hôm nay ta không thấy lên triều? Hôm nay con trai ta bị cảm lạnh, cảm thấy không khỏe, nghỉ ngơi tại nhà. Có lý do nào cho việc đó không? Hoàng thượng, Thái hậu, ta yêu con trai ta rất nhiều, thế nên ta khuyên nó ở nhà. Sau phiên tòa này, ta sẽ bảo nó chép bài, làm bài đầy đủ. Mọi hình phạt cho chuyện này đều sẵn sàng chấp nhận. Hoàng thượng muốn ổn định đại ngô, xin hãy hạ lệnh bắt ngay gián điệp. Tiền tuyến vẫn chưa báo chiến sự về, chiến thắng hay thất bại chưa biết. Mộc thừa tướng nóng lòng muốn bắt ta, muốn giết nhà ta. Người có mục đích gì? Tiền tuyến khẩn báo, quân ta rơi vào bẫy Tân Quốc, hàng vạn binh lính chết thương tâm, ta đã bị đánh bại. Cái gì? Những gì người nói là đúng, không dám lừa dối Thái hậu. Quân ta đã bại trận, Lưu tướng quân bỏ chạy, sợ chết. Quân Tấn Quốc sẽ sớm tiến vào kinh đô. Sao có thể được? Thái hậu bình tĩnh, tín báo không đúng. Lâm Đề Đốc nói dối về thông tin quân sự là đại tội, chu di cửu tộc. Ai dám nói dối? Đồ thái giám, lừa dối cấp trên và che giấu thuộc hạ, câu kết với kẻ thù phản quốc. Dù có chết vạn lần cũng khó an ủi tâm hồn phẫn uất của người lính ta. Hoàng thượng, những người lính bị chém đầu và đổ máu, chết vì đất nước, họ bị bọn ác nhân này hãm hại. Không giết hắn, tinh thần quân đội sẽ bất ổn. Hoàng thượng, chúng Mai Khanh, các người có điều gì muốn nói không? Thần tán thành kiến nghị, nên xử tử ngay bọn phản bội nước, cộng tác với giặc. Bệ hạ, không được, không có bằng chứng xác thực, chưa thể xử tử Lâm Đề Đốc. Vậy Triệu thượng thư nghĩ thế nào? Thần nghĩ điều tra lý lịch của Lâm Đề Đốc, tìm hiểu người hắn kết giao, xem có tin đồn gì không. Nếu không có vấn đề gì, hắn không phải gián điệp. Nếu tên này không được ta thăng chức, ta thực sự muốn chém hắn. Hắn đã nghĩ ra ý tưởng điên rồ này. Nếu cuộc điều tra tiết lộ chuyện riêng tư giữa ta và Lâm Giật, nếu nó được công bố, thì tất cả sẽ kết thúc. Được, điều tra đi. Đợi đã. Mẫu hậu, có chuyện gì vậy? Không cần điều tra, ta có thể đảm bảo Lâm Đề Đốc chắc chắn không phải là gián điệp. Thái hậu, thần biết Lâm Đề Đốc là thái giám riêng của người. Người rất tin tưởng hắn. Nhưng việc này liên quan đến sự an toàn của đất nước. Kiểm tra lý lịch của hắn, dù thế nào, thần nghĩ nó cũng sẽ không làm hắn xấu hổ. Đại nhân nói đúng, phải kiểm tra hắn. Trương Vương thực sự đã hành động, ta không thể ngồi chờ chết. Nếu kiểm tra hàng của ta, vậy thì lớn chuyện rồi. Người đâu? Đưa Đề Đốc vào đại lao chờ xét xử. Mộc thừa tướng, đừng vội khẳng định, hãy đợi thêm một chút nữa. Người có ý gì? Muốn trì hoãn thời gian? Báo Hoàng thượng, Thái hậu, Tấn Quốc đã rút quân, quân ta đại thắng đang trở về. Sao có thể được? Lâm Đề Đốc nói dối tình hình quân sự, người biết hậu của không? Mộc thừa tướng xin đừng phấn khích, ta có một món quà tuyệt vời trao cho thừa tướng. Hãy mở nó ra và nhìn xem. Đây là lỗi của ta, phải tốn nhiều công sức mới có được. Thì ra là Xích tướng quân. Giết Xích tướng quân. Người thực sự đã giết Xích tướng quân và lấy đầu hắn tới đây. Thật là buồn cười. Thật là buồn cười. Cái chết của tướng quân quá bi thảm. Những gì Lâm Đề Đốc đã làm thật đáng kinh ngạc. Người dám giết con trai ta, hắn dám tự mình dẫn quân ra tiền tuyến, hợp tác với Tấn Quốc, ám sát tướng của chúng ta. Nếu không có tộc trưởng Tô Châu hợp tác với Lưu tướng quân, tiền tuyến đại ngô của ta đã sụp đổ. Đầu Xích tướng quân là bị cắt ở tiền tuyến. Ta rất tò mò, tại sao người muốn tạo phản? Ai là kẻ chủ mưu đằng sau sai khiến? Tạo phản là đại tội, chu di cửu tộc. Ta nói, có người xúi giục con trai ta, ta sẽ ám sát Lưu tướng quân trước khi rời đi. Nói là sau khi thành công, có thể thay thế vị trí của Lưu tướng quân, trở thành tướng kỵ binh tiên phong. Nhưng bây giờ con trai ta
cơ thể và đầu ở những nơi khác nhau. Chết bi thảm trên chiến trường. Cái này, tại sảnh triều đình, dám ra tay giết người. Trương Vương, ngươi làm gì thế? Trương Vương, ngươi làm gì thế? Thừa tướng ngông cuồng tạo phản, tội đáng chết. Ta giết kẻ tạo phản. Không được sao? Trương Vương này thật là xảo quyệt. Trương Vương, đủ rồi. Kẻ phản bội đã bị xử tử. Bãi triều. Đi. Đại nhân, ngài bắn chính xác quá. Trúng hồng tâm luôn. Ngươi chỉ nói những điều bẩn thỉu. Lão Cao, ta đối với người thế nào? Đó đơn giản là hạng nhất. Giống như cha mẹ tái sinh. Không có đại nhân ngài. Thật sao? Đại nhân, hãy cẩn thận với thứ này. Đùa ngươi thôi. Ngươi là người đầu tiên theo ta. Tất nhiên, ta không xử tệ với ngươi. Mong muốn của ta là phục vụ ngài, làm con trai ta. Đùa ngươi thôi. Bắt đầu từ hôm nay, thăng chức cho ngươi làm tổng tư lệnh của Đông Sường, phong vạn hộ hầu. Tiểu nhân cảm tạ ân đức của đề đốc. Đứng dậy đi. Đi tới cửa và lấy bữa ăn. À, vâng. Cao Triệu, Cao Triệu, vì ngươi có ý định phản bội ta, ngươi phải trả giá. Lý Trung, thuốc nổ và pháo làm đến đâu rồi? Thuốc nổ đã chế tạo được 200 viên, 500 khẩu súng nữa, 2 khẩu pháo, 10 đại bác. Sao chậm vậy? Làm nhanh lên. Bây giờ, Đông Sường thiếu nhân lực, đang đào tạo nhóm chuyên gia. Khi thời cơ đến sẽ tăng tốc độ. Đã thử nghiệm chúng chưa? Xem có hoạt động không? Đã làm theo chỉ đạo. Đã thử tất cả, đảm bảo hoạt động. Vậy thì được. Đem hết số súng và thuốc nổ này về núi sau. Ta muốn đưa Thái hậu đi xem cùng ta. Tuân mệnh. Những cục sắt này là thứ giết người mà ngươi đã nói. Đúng vậy. Đừng xem thường vì chúng xấu xí. Sức mạnh của nó gấp hàng chục triệu lần nỏ. Tốt. Vậy thì ta sẽ chờ xem. Nương nương, đi lối này, tránh súng bóp cỏ nhầm. Chuẩn bị bắn thử. Bắn. Nương nương, thật mạnh mẽ. Đúng, nương nương, đây là pháo binh. Sức mạnh này đủ để chinh phục tòa thành có hàng trăm người. Ta tin rồi, tin rồi. Đây là món quà từ ông trời. Mau nhanh, cho ta xem những thứ khác. Được, báo. Đại nhân, công chúa La Quốc đến. Công chúa của La Quốc. Sợ là có ý đồ xấu. Ngươi mới làm thuốc súng được 1 tháng. Công chúa La Quốc đã đến đây để xem. Có vẻ trong quân đội ta có gián điệp rồi. Không sai. Có vẻ như La Quốc biết chúng ta sắp gây chiến với Tân Quốc. Biết nước ta không đủ quân, tận dụng cơ hội để kiếm lợi nhuận. Bây giờ, chúng ta có pháo binh, chúng ta không như xưa. Kể cả La Quốc có tấn công, ta cũng không sợ thủ đoạn của chúng. Thái hậu nói hoàn toàn đúng. Chỉ cần tận dụng cơ hội này, hãy để họ nếm thử vũ khí nóng của ta. Lần này ngươi đi đàm phán, đừng hành động vì tức giận. Nước ta có dưới 20.000 quân. Tiểu nhân hiểu rồi. Đã cắn câu. Tham kiến. Vương gia, thế tử, ta mang cho ngài một kho báu. Vương gia, thế tử, thứ này, nó là một chất nổ có thể phá vỡ những tảng đá. Thứ màu đen này có thể nổ tung đá thành từng mảnh. Không phải là Lâm Giật làm vậy để khiến ta sợ hãi chứ? Đây gọi là chất nổ phải không? Thử đó đi.
Đây là hậu quả của việc nói dối ta. Công chúa điện hạ đã chờ lâu. Đại Ngô rất coi thường La Quốc vậy sao? Lại cử một tiểu thái giám đến giải trí cho ta. Hoàng thượng còn trẻ, thái hậu không khỏe, đã cử ta đến an ủi công chúa điện hạ. Công chúa có chuyện gì có thể tâm sự cùng ta, ngươi không thể quyết định. Mời thái hậu đến đây. Thái hậu đã trao quyền quyết định cho ta. Công chúa cứ nói. Đại Ngô lại để một thái giám kiểm soát triều đình, thật là ấn tượng, khiến ta ngạc nhiên. Bổn công chúa theo lệnh nữ hoàng gửi thiệp chúc mừng công công giúp ta ship đến thái hậu. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Sao ngươi dám mở xem thiệp của bổn công chúa? Thiệp chúc mừng này, xin thứ lỗi, ta sẽ không giao cho thái hậu. Chỉ là một thái giám, ngươi dám không giao thiệp của ta, ta tịch thu nó thì sao? La Quốc lợi dụng người khác khó khăn, muốn chiếm đất của ta ở Liễu Châu. Đừng nói thái hậu không có ở đây, dù có ở đây, ta cũng sẽ nó. Hỗn xược, ngươi muốn chết. Chết có gì sợ, đầu của ta ở đây. Nếu cô muốn lấy, cứ việc. Được, bây giờ ta sẽ đi tìm thái hậu, ta phải vạch tội của ngươi, chặt đầu ngươi xuống. Đi. Công chúa tức giận. Ai đã chọc giận công chúa vậy? Thái hậu đến đúng lúc lắm. Đại Ngô các ngươi chỉ là nô lệ, dám nói chuyện với bổn công chúa vậy sao? Khiến ta mở rộng tầm mắt. Công chúa cứ đùa. Đây là đề đốc nhất phẩm của chúng ta, đặc biệt gửi đến phục vụ sứ giả. Dù lời nói hơi thiếu tôn trọng, nhưng ý hắn chính là ý của ta. Đại Ngô của ngươi hành xử như thế này là muốn gây chiến với ta. Muốn gây chiến, bổn cung không ngại ai. Thái hậu thật can đảm. Nếu tin tức ta biết là sự thật, Đại Ngô của ngươi không còn nhiều quân sẵn có nữa. Toàn bộ cung điện chỉ có 20.000 quân lính, và ta, La Quốc, binh mạnh ngựa khỏe, quân ta có 240.000. Thái hậu phải nghĩ cho kỹ, đó là Liễu Châu quan trọng hay Đại Ngô quan trọng hơn? Ngươi. Thái hậu, Đại Ngô giờ không còn nhiều lương thảo, chờ quân của Lưu tướng quân về triều, đàm phán tiếp cũng chưa muộn. Công chúa bình tĩnh, thái hậu không có ý này. Liễu Châu là nơi trọng yếu, sao ta có thể giao ra được? Vậy ý của ngươi là gì? Chỉ bằng thế này, Đại Ngô sẵn sàng bàn giao Thanh Châu. Thanh Châu rất gần đất nước của cô và phù hợp hơn. Công chúa điện hạ nghĩ sao? Có vẻ như Đại Ngô không còn đủ lực nhận Thanh Châu, người dân La Quốc cũng sống tốt hơn. Ta có thể đồng ý, nhưng lời nói của ngươi có thể đại diện cho Đại Ngô. Thái hậu hãy chịu thiệt một lúc, chờ Lưu tướng quân Khải Hoàn trở về, chắc chắn tình thế sẽ đảo ngược. Cứ theo lời Lâm Đề đốc đi. Đồng ý thật dễ dàng, thái giám này chắc hẳn là thân tín của Thái hậu. Nếu kích động hắn, chắc sẽ có lợi cho chúng ta. Thái hậu, ta có một yêu cầu riêng tư khác. Ta muốn hắn phục vụ ta tắm rửa. Không biết Thái hậu có đồng ý không? Công chúa thực sự muốn ta phục vụ sao? Sao vậy? Không làm được sao? Làm thì làm, không được. Hắn là người của ta. Ngươi không được phép, không có nhiệm vụ phục vụ sứ giả của nước khác. Thái hậu không cần lo lắng. Vì sự an toàn của Đại Ngô, ta sẵn sàng. Người phụ nữ này không đề phòng ta, có lẽ ta sẽ tìm được một số thông tin. Lâm Đề đốc vất vả rồi, đừng bóc lột Lâm Đề đốc quá. Công chúa, xin mời. Sao lại khác về thứ ta nghĩ? Không được quẻ đà. Làm tốt lắm. Qua đây. Đã xong chưa vậy? Tiểu muội muội còn yêu cầu gì? Hãy nói hết đi. Ngươi chưa phục vụ ai sao? Sao không đến thoát y cho bổn công chúa? Là cô nói đó nhé. Ngươi chạm vào đâu thế? Ngươi chạm vào đâu thế? Cơ thể bổn công chúa là nơi ngươi chạm vào sao? Xin lỗi, ta không cố ý. Ngươi dám bướng bỉnh, nếu ta gọi người đến, ta sẽ trừng phạt ngươi vì tội báng bổ. Nếu muốn ta không nói ra, hãy ngoan ngoãn làm hài lòng ta. Hóa ra là cô muốn ta làm gián điệp cho cô. Bây giờ, ngươi còn lựa chọn thứ hai sao? Quả nhiên, phụ nữ ngực to, não nhỏ. Cô nghĩ chỉ một lời từ cô có thể lật đổ ta sao? Cô quá ngây thơ.
Ý ngươi là sao? Ban đầu ta định ổn định cô trước. Có vẻ như bây giờ không cần. Lý Trung, ngươi làm gì vậy? Ta muốn gì? Cô chưa biết sao? Nếu là quốc xuất quân, chinh phục Đại Ngô, kéo ra ngoài. Thả ta ra. Sao ngươi dám quản thúc sứ giả? Nương nương xin hãy thư giãn. La quốc này có ý đồ xấu xa, sẽ sớm sụp đổ. Bây giờ cứ quản thúc cô ta, chờ Lưu tướng quân về, nhất định sẽ được giải quyết. Cũng không còn lựa chọn nào. Phát triển hàng đóng nhanh nhất. Ta sợ Trương Vương giở trò sau lưng. Nương nương yên tâm, bên Trương Vương ta đã bố trí người theo dõi. Mỗi hành động hắn thực hiện ta đều biết. Trương Vương bí mật truyền tin đến La quốc, thuộc hạ đã không chặn kịp. Xin đại nhân trách tội. Trương Vương hành động nhanh quá. Xem ra ta thực sự đánh giá thấp hắn. Hôm nay La quốc đã biết tin này rồi. Đại Ngô bị tấn công từ hai phía, ta nên làm gì? Theo ta bói, đã đến lúc chiến đấu rồi. Lưu tướng quân sẽ về cùng một đội quân. Chưa tới 10 ngày, tình thế sẽ đảo chiều. Súng cầm tay đã đưa vào nghị sự rồi. Trong vòng 3 ngày, tất cả binh lính hoàng cung đều được trang bị. Trong trường hợp này, ta có thể yên tâm. Có súng rồi, chúng ta có thể trì hoãn vài ngày. Lý chỉ huy, còn có chuyện muốn báo không? Vâng. Theo cục tình báo, La quốc bây giờ đang chiến với người Hung Đô. Ta sợ không thể đưa quân ra Bắc được. Cái gì? Cái gì? Có chuyện này sao? Đi đi, đi nhanh. Dạ. Lâm Giật, không phải Đại Ngô sẽ bình an vô sự sao? Dù Trương Vương có làm gì, La quốc cũng không thể gửi quân. Không, nương nương. Hung Đô đầy tham vọng, có hơn 500.000 quân đồn trú. Nếu La quốc bị tiêu diệt, người chịu thiệt tiếp theo sẽ chỉ có Đại Ngô. Mặc dù súng này đặc biệt mạnh mẽ, nhưng Hung Nô rất đông đảo và hùng mạnh. Trừ khi La quốc chung tay với ta, mới đẩy lùi được Hung Đô, Đại Ngô mới được an toàn. Thái hậu, lần này ta đến mang theo 20.000 binh sĩ tinh nhuệ, sẵn sàng hợp tác chống lại Hung Nô. Công chúa, những gì cô nói ta không tin được. Liên quan đến an ninh quốc gia, ta không nói đùa. Đi ra đi. Ta sẽ tin cô bây giờ. Chúng ta hợp lực, cùng nhau đánh bại Hung Đô. Vậy thì Đại Ngô của ngươi, phái tướng quân nào đi chiến đấu cùng ta? Đại Ngô của ta hết tướng rồi. Cái gì? Không có tướng nào. Vậy cũng đòi liên minh. Ai nói không có tướng? Thái hậu, thần sẵn sàng dẫn quân. Lâm Giật, dẫn quân không đùa được. Dù ngươi có khả năng tuyệt vời lãnh đạo tướng lĩnh, vẫn ép buộc quá. Thái hậu, nếu người tin ta, ta chắc chắn sẽ thắng lợi trở về. Ta không yên tâm để ngươi dẫn binh La quốc của ta. Ngươi, một thái giám, ai nói ta sẽ dùng quân của La quốc? Vấn đề này, ta tự có sự sắp xếp. Tốt, từ bây giờ, ta phong ngươi làm tướng quân tiền phong, kết hợp với La quốc, tấn công Hung Nô. Hãy chiến thắng trở về. Thần nhận đơn. Thái hậu, ta dự định không lấy 20.000 quân trong cung điện, ta sẽ cùng 3.000 binh sĩ Tô Châu ra trận. Không được, làm như vậy, chết phải sẽ chết sao? Ta không cho phép. Thái hậu, ta đã lừa dối người bao giờ chưa? Xin Thái hậu cho phép. Lâm Giật, nếu chúng ta đại bại, ta thả chết chứ không hàng. Tạ Thái hậu, thái giám dẫn binh. Đúng là độc lạ Bình Dương. Người không được trì hoãn quân của ta. Ai chỉ hoãn ai, còn chưa nói trước được. Cô giữ lại câu này mà dùng. Không phải bây giờ sẽ ra trận sao? Ngươi còn đứng đây làm gì? Cô nói lắm vậy làm gì? Cầu nhào. Tất nhiên là ta phải lấy vũ khí của ta, mà ta sẽ giới thiệu với cô. Đây là loại vũ khí gì? Nhỏ như vậy thì giết được ai? Đây là vũ khí chiến tranh, ngắn gọn và xúc tích, thuận tiện cho việc chiến đấu. Cô nhìn đi đấy đấy, ta chưa giới thiệu cho cô mà. Nhìn đi đâu vậy? Tối ta sẽ giới thiệu cho cô. Đồ thái giám, còn gì đâu mà bày đặt. Bổn công chúa biết thừa nó thế nào. Không nói với cô. Hung Đô phần lớn lấy Thảo Nguyên làm quê hương, quân đội chúng ta không đủ sức cạnh tranh. Nếu trực chiến, sẽ chịu tổn thất nặng nề. Đúng thứ ta muốn. Đồng bằng phù hợp hơn với vũ khí của ta. Vô lý. Binh lính của La quốc chúng ta đã từng chiến đấu. Vậy để ta cho cô xem sức mạnh hỏa lực. Ngươi đừng nói nữa. Truyền lệnh,
Tối nay, đợi hung nô nghỉ ngơi, sẽ đột kích bất ngờ trại địch. Tuân mệnh. Giờ này, có lẽ cô ấy đã dẫn quân tấn công bất ngờ. Sẽ sớm có tin báo về thôi. Tướng quân, ngài nghĩ cô ta có thể đốt được kho lương của hung nô? Không đâu. Hung nô chiến đấu hiếm khi mang theo lương thảo. Ta tin cô ấy sẽ không thể tìm thấy kho lương, thất bại trở về. Vậy tại sao ngài không ngăn lại? Trận chiến này, chúng ta chắc chắn sẽ mất rất nhiều binh sĩ. Tướng quân, đã bao giờ nghe Phật nói chưa? Không dễ ảnh hưởng đến vận mệnh người khác. Nếu công chúa không đi thu hút sự chú ý, chúng ta sao có cơ hội chất thuốc nổ, đánh hung nô một cách bất ngờ. Báo cáo tướng quân, quân đội rơi vào bẫy, bị đại bại, công chúa bị thương nặng. Có chuyện này sao? Ta phải đi xem. Ngươi làm gì vậy? Ngươi đến để cười ta? Sao vậy được? Chúng ta là đồng đội. Đồng đội bị thương, ta phải đến hỏi thăm chứ. Nào, chịu đựng chút, kiên nhẫn đi. Chịu đau chút. Ta đã thất bại. Ai nói cô thất bại? Hôm nay mất quân và tướng, ta đã mất hầu hết binh lính của mình. Trận chiến này ta sợ là vô vọng. Ta là tội nhân của La Quốc. Ta không giữ được mạng sống của họ. Biết điều này sớm hơn, ta đã không bốc đồng. Dừng. Tại sao cô lại bốc đồng vậy? Nếu cô chết ở đây, ta phải giải thích thế nào với La Quốc? Đừng ngăn cản ta nữa. Khi không thể đối mặt với La Quốc, sao lại không thể đối mặt? Ai nói cô thất bại? Đây không phải thất bại sao? Lẽ nào thất bại là phải chết hết? Khi cô dẫn quân, khoảnh khắc đó, ta cũng dẫn quân, phục kích hung nô. Chắc bây giờ đã khai họa rồi. Đừng trêu chọc ta nữa. Ngươi chỉ có 3.000 lính. Báo thống soái, quân ta đại thắng. Tổng cộng 50.000 hung nô đã bị giết, bắt được 70.000 quân. Rất tốt. Hãy tiếp tục. Dạ. Cái gì? Ngươi làm thế nào? Ta đã nói rồi, ta có một thứ muốn giới thiệu với cô. Có súng trong tay, cùng chiếc nỏ thần. Ta còn sợ gì? Ngươi thực sự là tái sinh của một vị thần. Tiểu mỹ nữ, ta đã giúp cô nhiều vậy, có nên không? Cảm ơn ta không? Lâm Giật, lần này cảm ơn ngươi. Cô sẽ không tấn công Đại Ngô chứ? Kể cả có vậy, ta cũng không sợ. Chờ cho đến khi chuyện này kết thúc, ta sẽ nói với nữ hoàng, không bao giờ xâm chiếm Đại Ngô. Cảm ơn công chúa. Đại nhân, có chuyện rồi. Hung nô đã chiếm La Quốc. Nữ hoàng La Quốc bị bắt. Người hung nô lạc hậu quá phải không? Doanh trại to như vậy lại không bảo vệ. Đại nhân hãy cẩn thận. Hôm qua trinh sát đã báo, kẻ thù vẫn có thể ẩn náu trong rừng. Địa hình ở đây rộng mở. Nếu kỵ binh lợi dụng tình thế để tấn công bất ngờ thì sẽ không mất nhiều thời gian. Còn nhiều lính vậy sao? Như người đã nói, vùng đất này bằng phẳng và rộng. Tướng quân, thuốc nổ đã sắp xếp xong cả chưa? Xong rồi, ngài cứ yên tâm. Được. Hung nô là người mê tín. Để ta vào trước. Hãy để họ ngoan ngoãn giao nộp nữ hoàng. Đợi ta ở đây. Ngươi là tổng tư lệnh của Đại Ngô. Đúng vậy, chính là tại hạ. Ngươi, một thái giám, thực sự đã tiêu diệt 200.000 quân của ta. Thật là một đống phế vật. Thủ lĩnh, không phải là chúng ta vô năng. Đại Ngô đã xuất hiện vị thần có khả năng làm chủ sấm sét. Quân xông tới thì bị chém chết và nổ tung. Thực sự không có cách nào. Thất bại là đương nhiên. Nực cười. Chắc là có thứ gì người có thể triệu hồi sấm sét. Sao lại xuất hiện vào lúc này? Nếu người không muốn chết thì cút đi. Nữ hoàng La Quốc không liên quan đến Đại Ngô. Đừng bận tâm đến. Nếu không, số phận của La Quốc cũng là số phận của Đại Ngô các ngươi. Ngươi vừa nói gì? Không tin có những người bất tử. Đó là lời dối trá để đánh lừa thiên hạ. Ta không tin. Cái gì mà quỷ với thần? Được rồi. Vậy ta sẽ cho ngươi thấy người bất tử có tồn tại không? Lẽ nào ngươi là người bất tử? Ngươi thực sự đã đoán đúng. Ta là một người bất tử xuống trái đất. Ta là Đấng Thánh, quốc sư của Đại Ngô. Hôm nay, ngươi không tin. Ta sẽ cho ngươi thấy
Chuyện gì sẽ xảy ra? Mời thần sấm. Đi xem chuyện gì xảy ra. Đi xem chuyện gì xảy ra. Bản vương không tin. Xúc phạm ông trời, còn chưa nhận lỗi. Cẩn thận, ta sẽ giết người. Thủ lĩnh, mặt đất phía trước bị sấm sét đánh, tạo hố sâu trăm mét. Người này thực sự là người bất tử. Ta giết người. Giết người bừa bãi. Tiểu tử này sử dụng ma thuật. Theo ta, giết hắn. Để ta xem ai dám, ai qua đây sẽ bị sét đánh. Lũ phế vật, xông lên giết hắn. Người không tuân quân lệnh, bỏ vũ khí xuống. Người bất tử sẽ tha cho người. Phế vật, một lũ phế vật. Chỉ vậy mà đã sợ rồi sao? Dám vi phạm luật trời, ta sẽ gọi sấm sét lần nữa. Ta sẽ giết người. Thủ lĩnh của các người đã chết. Mau nhanh thả nữ hoàng La Quốc ra. Ta sẽ tha mạng cho các ngươi. Xin tha mạng, xin tha mạng. Quân ta đại thắng trở về. Làm tốt lắm, Lâm Giật. Chúc mừng nương nương. Trận chiến này có thể nói Lâm Thái Giám có công rất lớn. Chờ Lâm Giật trở về, ta phải thưởng cho hắn một lần quẹt. Cha, cha, xảy ra chuyện lớn rồi. Cha, xem nhanh. Ta đã nói với người bao nhiêu lần rồi. Đừng hoảng sợ. Xem nhanh lên. Bình tĩnh. Sao có thể được? Lâm Giật thực sự đã đánh bại Hung Nô, cũng giết chết thủ lĩnh Hung Nô. Ta nên làm gì đây? Chờ hắn quay về, chúng ta sống được không? Không thể chờ thêm. Ngươi đi, triệu hồi tất cả binh mã của ta, giết những quan đại thần không vâng lời bản vương, dẫn quân bao vây cung điện. Còn 3 ngày nữa đội quân mới trở về. Đến lúc đó, mọi thứ đã thay đổi. Dù hắn có năng lực, nhưng nước xa không cứu được lửa gần. Dạ, nhi thần sẽ đi làm ngay. Nương nương, nương nương, có chuyện rồi. Trương Vương tạo phản rồi. Cái gì? Ngươi làm gì vậy? Đương nhiên, yêu cầu tiểu hoàng đế thoái vị. Ngai vàng này đến lượt bản vương ngồi rồi. Tổ gan. Trương Vương, người có nghĩ ta dễ bị bắt nạt vậy sao? Lâm Giật không có ở đây, ai có thể cản trở ta? Giết tất cả bọn chúng, không ai có thể giúp. Thái hậu, mau để tiểu hoàng đế thoái vị đi. Viết sắc lệnh thoái vị, nhường ngôi cho phụ thân ta. Có lẽ ta vẫn có thể cứu người, để người sống. Ngươi làm như vậy, không sợ bị mọi người thiên hạ chỉ trích. Đợi bản vương ngồi ở vị trí này, ai dám mắng bản vương sẽ giết kẻ đó, giết cả gia tộc kẻ đó. Ngươi điên rồi. Cha, đừng cứng đầu nữa. Lẽ nào hoàng vị quan trọng vậy sao? Dịch Nhi, ngươi muốn phản bội cha mình sao? Trương Vương, nếu ngươi không rút lui, gia tộc Tô Châu sẽ không tha cho ngươi. Chờ bản vương lên ngôi, người đầu tiên ta diệt chính là Tô Châu. Phụ thân, nói với chúng làm gì? Cứ giết chúng đi. Đừng hòng chạm vào mẫu hậu. Yên Nhi, ca ca. Lâm Giật, náo nhiệt thế. Không thể nào, hoàn toàn không thể. Trương Vương, bất ngờ hay không? Không ngạc nhiên sao? Ngươi có chạy ngày đêm không nghỉ, cũng không về được trong 2 ngày. Ngươi đã làm thế nào? Ngươi nói không sai, ta không thể quay lại kịp. Nhưng thông tin ngươi nhận được, đó là 2 ngày trước. 2 ngày trước. Trương Vương, ngươi thua rồi. Nếu ngươi không tạo phản, cuộc sống của ngươi tốt đẹp biết bao. Thật đáng tiếc, quá muộn. Tạm biệt. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Chúng ái khanh, bình thân. Cảm ơn bệ hạ.
Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế Chiếu Viết, Đề đốc Đông Xưởng Lâm Giật, nhân cách trung lương, làm tròn trách nhiệm, chấm ra lệnh cho ngươi chỉ huy 3 quân, cùng cận vệ Đông Xưởng, chuẩn y, phong hầu, thưởng 10.000 mẫu đát thái ấp, không cần quỳ trước hoàng đế, thông cáo với thiên hạ để mọi người được biết. Khâm thử. Tạ Thánh Thượng Long Ân.